Tên giao hàng, ngươi không nhìn đường hả? Xin lỗi, ta quá vội. Vội, tập đoàn chúng ta từng phút từng giây là giao dịch chục tỷ, thời gian bị trì hoãn, người bồi thường nổi không? Thôi đi Mạnh Vãn, đừng chấp nhận chuyện nhỏ. Ngươi, bộ dữ liệu này của ngươi có lỗ hổng rất rõ ràng, sao không xử lý? Lỗ hổng, ý ngươi là sao? Ta thật bó tay. Ngươi, một người giao hàng mà cũng hiểu dữ liệu. Ngươi nên làm gì thì làm đi, đừng làm mất thời gian của bộ tổng chúng ta. Ta có ý tốt. Được, coi như ta lắm chuyện. Vậy ta nói thẳng, mảng kinh doanh này của ngươi trong 3 ngày tới chắc chắn sẽ sụp đổ. Đồ thần kinh, một thằng giao hàng bày đặt. Đợi đã, ta muốn nghe ngươi giải thích. Ta có thể cho ngươi tiền. Không phải không cho ta nói sao? Mộ tổng, người này rõ ràng là lừa đảo. Mộ thị tập đoàn đã xuống dốc rồi, sao ngươi còn lo chuyện bao đồng vậy? Trong thẻ này có 50 vạn, đổi lấy 1 phút của anh. Thế nào, xem ra người phụ nữ này chính là cháu gái của bộ lão. Hơi thú vị đấy. Đã có thành ý như vậy thì ta sẽ nói. Ta đã theo dõi mảng kinh doanh này của các ngươi, nhưng rõ ràng dữ liệu này toàn lỗ hổng, hoàn toàn không khớp với vốn đầu tư. Rõ ràng đây là một bản báo cáo giả mạo dữ liệu. Đến bây giờ mà ngươi vẫn chưa phát hiện ra thì chỉ có thể nói lên một vấn đề: nội bộ công ty ngươi có người giở trò. Nhảm nhí, ngươi chỉ liếc nhìn thôi mà, sao có thể phân tích ra nhiều thứ như vậy? Mộ tổng, ta thấy hắn rõ ràng là đến để lừa tiền. Cảm ơn, ta sẽ kiểm tra. Số tiền này ngươi nên nhận. Ta nói nè, vẫn là ngươi có đầu óc, phân biệt được nặng nhẹ, không như người nào đó. Dù sao cũng cảm ơn ngươi vì 50 vạn. Ta đi đây. Mộ tổng, ngươi đừng bướng nữa được không? Có tiền cũng không nên tiêu như vậy. Sao, ta thấy những gì hắn nói cũng không phải là không có khả năng. Bây giờ Mộ thị bị vượt mặt, ta không cam tâm. Bất kỳ vấn đề nào có khả năng đe dọa đến Mộ thị, ta đều phải điều tra. Ông nội, cháu xin lỗi, cháu đến muộn. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Sao ông lại thua? Dư Hòa, ông già rồi. Từ nay về sau Mộ thị tập đoàn sẽ giao hết cho con. Hắc Kim Quốc tế, ta không quan tâm kẻ đứng sau ngươi là ai. Số nợ của Mộ thị ta nhất định sẽ đòi lại từ ngươi. Cái gì? Được, ta sẽ lập tức bẩm báo với Mộ tổng. Chuyện gì? Hoang mang hấp tấp làm cái gì vậy? Không ổn rồi Mộ tổng. Mảng kinh doanh mới mở của tập đoàn trong dữ liệu đột nhiên xuất hiện lỗ hổng, liên tục thua lỗ. Tất cả cổ đông hiện đang tụ tập ở Mộ thị, đòi ngươi cho một câu trả lời. Cái gì? Quả nhiên để hắn nói trúng rồi. Mộ tổng, hay là nhanh chóng đi mời Mộ lão tới đi. Không được, ông nội tuổi đã cao, không chịu nổi sự xáo trộn này. Chuyện này chúng ta tự mình giải quyết. Nhưng mà đừng nói nữa. Điều động mạng lưới thông tin của tập đoàn, tìm ra tên giao đồ ăn kia cho ta. Quách tổng, ngươi thật có phúc khí. Bình thường. Quách Hạo, trưởng tử Quách thị. Xấu hổ quá đi mất. Lưu Bội Bội, bạn gái cũ Sở Lăng Phong. Bội Bội, ngươi dáng người đẹp thế này, thưởng đi. Mọi người sao vậy? Đừng nhỏ mọn thế. Thật là. Vậy ta thưởng cho bọn họ, ngươi cũng phải thưởng cho ta đó. Đừng vội, phần thưởng của ngươi sắp tới rồi. Làm phiền một chút, điện thoại không gọi được. Cái dung này ZDB ai mua vậy? Bội Bội, buông tay ra, nể mặt ngươi đấy. Dám bức ép lão nương. Bội Bội, bọn họ đối với ngươi hoàn toàn không có ý tốt. Ngươi là tên bạn trai phế vật của Bội Bội. Trùng hợp ghê. Tên giao đồ ăn. Khó trách lũ rác rưởi tầng dưới luôn nghĩ người ta bẩn thỉu. Ta nghĩ ngươi mua cái này cho Bội Bội, ngươi có ý gì? Không có ý gì, tìm chút kích thích thôi. Làm sao, phạm luật trời hả? Ngươi là sứ giả chính nghĩa sao? Chúng ta muốn chơi thế nào? Cần phải báo cáo với ngươi sao? Sở Lăng Phong, ngươi thật là không biết nhìn người. Người ta là Quách tổng, giám đốc của Hắc Kim Quốc tế. Người xuất sắc như hắn sao có thể có ý đồ xấu được? Cái gì? Hắn là người của Hắc Kim Quốc tế,
Đồ điệu cáng tầng lớp dưới như ngươi sẽ không bao giờ biết giám đốc hắc kim quốc tế là khái niệm gì. Nói với ngươi thế này nhé, ta làm một đơn hàng vài chục triệu vào túi, ngươi giao một đơn hàng được mấy đồng. Đó chính là sự khác biệt. Chỉ cần ta động động ngón tay, công việc của ngươi sẽ mất. Ta thật là sơ suất, lại để cho loại người như ngươi vào được hắc kim quốc tế. Ngươi có ý gì? Hắc kim quốc tế ngươi nói tính sao? Đúng rồi, ta động động ngón tay là có thể khiến ngươi thất nghiệp. Bội bội, ngươi tìm bạn trai ở đâu ra vậy? Dám nói lời khoác lác như vậy. Đầu óc bị kích thích phát điên rồi sao? Bội bội, đá hắn rồi theo Quách tổng của chúng ta đi, đảm bảo ngươi ăn sung mặc sướng. Loại rác rưởi tầng lớp dưới đáy xã hội này căn bản không xứng với ngươi. Ta cũng đang có ý này. Bội bội, hôm nay ta chuẩn bị cầu hôn ngươi. Không tin? Không tin ngươi xem. Nhẫn ta cũng đã chuẩn bị cho ngươi rồi. Nếu ta nhớ không lầm, đây hẳn là Minh Châu Chi Tâm trị giá mấy trăm triệu. Ngươi, một tên giao hàng quen, làm sao có tiền mua món đồ xa xỉ đắt đỏ như vậy? Bội bội, đừng để tên tiểu tử thối này lừa gạt, nghĩ thôi cũng thấy giả. Thật uổng công ta vừa nãy xúc động một chút. Sở Lăng Phong, không có tiền thì thôi, đừng có ba hoa trích chòe. Lão nương lúc đó đúng là mù mắt rồi. Bội bội, ta đảm bảo với ngươi, chiếc nhẫn này là hàng thật giá thật. Ngươi xem, đừng có diễn nữa. Loại người thấp hèn như ngươi suốt đời không ngóc đầu lên được. Mấy anh em hôm nay vẫn chưa khởi động nhỉ? Đi luyện tay một chút đi. Tránh ra, để ta. Ai dám chơi ta? Dừng tay cho ta. Quách tổng, chuyện này là sao? Bọn họ là ai vậy? Lão tử là giám đốc hắc kim quốc tế. Con đàn bà ngươi dám động thủ với ta, ngươi điên rồi. Ngươi là cái thá gì? Dám động vào người của ta? Ngươi đánh ta thêm một cái nữa thử xem. Tìm người giúp đỡ hả? Ta chịu thua. Rút. Minh Châu Chi Tâm này vậy mà là thật. Tên giao hàng này quả nhiên không tầm thường. Hắn nhất định có bí mật. Thật không ngờ ta, Sở Lăng Phong, cũng có ngày nhìn lầm người. Thật nực cười. Cũng chỉ là một nữ nhân không có mắt nhìn mà thôi. Ngươi như vậy không đáng. Cảm ơn ngươi. Nhưng mà tại sao ngươi lại nói ta là người của ngươi? Bởi vì từ bây giờ trở đi, ngươi chính là người của ta. Hợp đồng này trị giá 5 triệu. Ký đi. Đây là cái giá mà ngươi giao hàng 10 đời cũng không đổi lại được. Ý gì? Nghĩa đen. Ta muốn mời ngươi làm cố vấn cấp cao của ta. Mộ Dư Hòa quả là một nữ nhân thông minh. Tình hình hiện tại không nên công khai thân phận. Gia nhập mộ thị cũng là một vỏ bọc rất tốt, nhưng vẫn phải thử thách cô ta một chút. Mời ta làm cố vấn. Với cái giá này, ngươi đang sỉ nhục ta. Tên giao hàng thối, ngươi thật sự xem mình là cái đinh gì? Cũng là mộ tổng thương hại ngươi. Nếu không với thân phận như ngươi, đến lau nhà vệ sinh cho mộ thị cũng không đủ tư cách. Sở Lăng Phong ta không cần sự thương hại của bất kỳ ai. 5 triệu cứ giữ lại mà tự lấp lỗ hổng của mình đi. Khoan đã. Ngươi cứ ra giá, chỉ cần hợp lý, ta đều có thể chấp nhận. Mộ tổng, hắn chính là ngồi đó mà hét giá. Loại người này tâm tư bất chính, vào mộ thì e rằng sẽ gây ra đại sự. Đừng nói nữa. Ra giá đi. 50 triệu. Người muốn 500 triệu. Sai rồi, là 50 tỷ. Cà phê gì mà ngọt thế này? Đổi cho ta.
Đây là cà phê sao, đắng thế này. Đổi cho ta. Thằng giao hàng, ngươi đừng có quá đáng. Nếu không phải Mộ tổng nể mặt ngươi, ta sẽ hầu hạ ngươi ở đây sao? Sao, thế này đã chịu không nổi rồi. Đây là thái độ cầu người ta làm việc sao? Ngươi, Sở tiên sinh, đây là cà phê ta tự tay pha cho ngươi. Americano thêm đường. Không biết ngươi có thích không? Vẫn là Mộ tổng tự tay pha. Ta rất hài lòng. Vậy thì ngươi mau giải quyết vấn đề cho ta đi. Để bọn họ xuống hết đi. Chuyện này không liên quan đến bọn họ. Ngươi làm cái gì vậy? Bọn họ đều là nhân viên cốt cán, phụ trách trực tiếp dự án. Ngươi còn chưa hỏi, đã nói không liên quan đến bọn họ. Ngươi không có đầu óc sao? Giờ thì biết tại sao Mộ thị các ngươi lại thua rồi chứ. Không ngờ Mộ lão cả đời thông minh. Đám hậu bối các ngươi thật sự là kém xa. Ngươi có ý gì? Ngươi đang sỉ nhục Mộ tổng chúng ta sao? Nói nhảm ít thôi. Đem cái tài nịnh hót đó mà dùng vào công việc thì đã chẳng có nhiều chuyện rắc rối thế này. Đây chính là thái độ xử lý công việc của Mộ thị các ngươi sao? Để bọn họ lên hết đi. Trốn được lúc này, sao trốn được mãi? Mau đi đi. Mộ tổng, xảy ra chuyện lớn thế này mà tránh mặt không gặp, có phải hơi quá đáng rồi không? Có còn coi cổ đông tập đoàn chúng ta ra gì không? Hôm nay hai người chúng ta đến đây là đại diện cho toàn thể cổ đông của tập đoàn. Ngươi phải cho ta một lời giải thích. Hai vị bớt nóng. Chuyện này quả thật bất thường. Chúng ta cũng vẫn đang điều tra. Điều tra, biết tốn bao nhiêu tiền rồi không? Ngươi định dẫn mặt bọn ta đấy hả? Chẳng lẽ Mộ lão lui rồi thì Mộ thị tập đoàn sụp đổ rồi sao? Mộ thị sụp đổ hay không còn chưa đến lượt các ngươi nói. Ngươi là ai? Không coi ai ra gì, thật là tự đại. Mộ lão lui rồi thì các ngươi liền rối loạn, thảo nào Mộ thị các ngươi lại xảy ra sai sót. Ta thấy các ngươi cũng chỉ là lũ vô năng bất tài, chỉ biết kêu gào thôi. Ngươi là người phương nào? Đó chính là vị trí đứng đầu Mộ thị tập đoàn đấy. Cút ngay cho ta. Chỉ là một cái ghế thôi mà. Ngươi căng thẳng cái gì? Hay là đang thèm muốn vị trí này? Ngươi, Mộ tổng, đây là ai vậy? Sao người nào cũng dẫn vào công ty thế này? Đúng vậy, chúng ta đang nói chuyện, nhưng mà bí mật thương mại của tập đoàn sao có thể để một tiểu tốt vô danh tham gia vào chứ? Mộ tổng, ngươi cũng quá coi thường chúng ta rồi đấy. Không hỏi đầu đuôi câu chuyện đã vội quy chụp. Xem ra hai vị thật sự rất gấp gáp. Nói nhảm, tất nhiên là sốt ruột rồi. Mộ thị tập đoàn xảy ra vấn đề, cháy chính là tiền của chúng ta. Tiền của chúng ta là tiền gió thổi đến hả? Nhóc con, mau cút đi cho ta. Ta không biết người với Mộ tổng này có quan hệ gì, nhưng hôm nay không có quyền lên tiếng. Ai nói hắn không có quyền này? Giới thiệu với hai vị một chút. Đây là cố vấn cấp cao của Mộ thị tập đoàn, Sở tiên sinh. Cố vấn cấp cao? Chưa từng nghe nói qua. Có phải Mộ Dư Hòa ngươi không có năng lực gì nên mới tìm một tên hạ đẳng? Thật coi chúng ta dễ lừa gạt sao? Mộ thị tập đoàn từ trước đến nay chưa từng có chức vụ cố vấn cấp cao này. Ngươi Mộ tổng hôm nay là mở ra tiền lệ rồi đấy. Chuyện này nếu mà truyền ra ngoài, Mộ thị tập đoàn to lớn như vậy lại mời một tiểu tốt vô danh đến làm cố vấn thì chẳng phải khiến người ta cười rụng răng sao? Hai vị lão tổng, Mộ tổng cô ấy cũng muốn giải quyết vấn đề, nếu không cũng sẽ không ra hạ sách này. Hạ sách? Ngay cả ngươi cũng biết là hạ sách. Cô ta, Mộ Dư Hòa, lại không rõ sao? Ta thấy cô ta chính là muốn để Mộ thị tập đoàn tan rã. Các ngươi nói đủ chưa? Các ngươi miệng nói muốn giải quyết vấn đề, lại không cho người ta mở miệng nói chuyện. Rốt cuộc muốn làm gì? Mộ Dư Hòa, chúng ta là nể mặt ngươi là cháu gái của Mộ lão tiên sinh mới gọi ngươi một tiếng Mộ tổng, nhưng nếu bàn về kinh nghiệm còn kém xa lắm. Đúng vậy, chúng ta là công thần nguyên lão của Mộ thị tập đoàn, cùng Mộ thị tập đoàn gây dựng sự nghiệp. Bàn về kinh nghiệm coi như là trưởng bối của ngươi rồi. Nói ngươi vài câu lại không chịu được sao? Đây chính là cháu gái ngoan Mộ lão tiên sinh dạy dỗ ra, thật ưu tú. Nếu Dư Hòa vừa rồi có gì mạo phạm, ta xin tạ lỗi với hai vị.
Vấn đề sau này chúng ta vẫn phải cùng nhau đối mặt. Hy vọng có thể đồng tâm hiệp lực với hai vị. Mộ tổng, ngươi không cần phải xin lỗi họ. Kẻ nên xin lỗi là bọn họ. Nhóc con, lá gan thật lớn. Cho dù ngươi là cố vấn cấp cao gì đó, cùng lắm cũng chỉ là tên làm công hèn mọn. So với chúng ta thì ra cái gì? Hôm nay Mộ Dư Hòa nhất định phải xin lỗi chúng ta. Ngươi cười cái gì? Ta cười các ngươi quá nóng vội. Ngươi có ý gì? Nếu ta là các ngươi, bây giờ ta sẽ cùng Mộ tổng làm cho xong dự án, để tránh sau này dự án xảy ra sơ suất. Mộ tổng nể tình, cũng chẳng truy cứu quá nhiều. Nực cười, chúng ta đối với Mộ thị tập đoàn luôn trung thành tận tụy, có thể có sơ hở gì? Từ lúc ta bước vào cửa, các ngươi đã phân biệt đối xử, khắp nơi chèn ép. Ta nghĩ ta nói đã đủ nhiều rồi chứ. Ta khuyên các ngươi vẫn nên thành thật khai ra. Nếu bị ta vạch trần thì muộn rồi. Muốn hù dọa chúng ta, thật nực cười. Cái Mộ thị tập đoàn này cơ cấu rắc rối phức tạp. Ngươi mới vừa vào tập đoàn, tên cổ đông ngươi còn chưa biết hết. Coi như chúng ta có bí mật gì, ngươi xứng đáng biết sao? Ngươi sai rồi. Hải thành thương giới ai nổi ai chìm, ai thua ai thắng, ta đều biết cả. Nhất là Mộ thị tập đoàn các ngươi, ta càng rõ như lòng bàn tay. Đồ nhãi danh, khoác lác. E rằng ngoài Hắc Kim tập đoàn, người đứng sau nắm quyền, không ai dám nói thế này. Vậy thì thật sự phải làm cho các người thất vọng rồi. Đều nói người càng già càng cay, nhưng thủ đoạn của các ngươi lại vụng về đến thế. Nếu ta là các ngươi, ta sẽ không dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy, càng không nóng vội nhất thời. Ta hiểu rồi. Các ngươi, theo lời nói của ngươi, là chúng ta làm tổn hại lợi ích của tập đoàn rồi. Đây chính là lời các ngươi nói. Ai chột dạ thì tự biết. Ngươi, ta đã xem qua tất cả dữ liệu của dự án, vốn đầu tư, dự kiến của dự án, tất cả đều rất hoàn hảo. Tầm nhìn của Mộ tổng quả thật rất xa. Nếu dự án phát triển thuận lợi thì lợi nhuận tiếp theo không thể tưởng tượng được. Nhưng không ngăn nổi các ngươi, có kẻ lòng dạ khó lường. Mộ lão bất quá chỉ thua một ván thôi. Các ngươi đã nghĩ đến việc xoán ngôi đoạt vị, một bước đi sai, phía trước chính là vực sâu vạn trượng. Các ngươi tự xem đi. Sở tiên sinh nói xong, như sấm đánh bên tai. Thật là trẻ tuổi tài cao. Phải đó, ta vừa rồi là chúng ta mạo muội. Đúng vậy. Vậy nếu nói cái này, Mộ tổng nếu không có vấn đề, chứng tỏ Mộ thị này còn cứu được. Còn cứu được. Vậy chúng ta sẽ chờ tin tốt của Mộ tổng. Chúng ta xin cáo từ. Cáo từ. Mộ tổng đã chặn đứng tổn thất. Xem ra người đoán không sai. Ta đã nói sao ông nội vừa thoái vị liền xảy ra chuyện lớn như vậy. Quả nhiên là hai lão già đó giở trò quỷ. Lần này ngươi làm tốt lắm. Xem ra tiền của ta không uổng phí. Chỉ là tại sao ngươi lại ngăn ta lại, không cho ta vạch trần bọn họ? Biết mà không nói, đều chỉ là một quân cờ thôi. Bọn họ chỉ là bề nổi trên mặt nước. Kẻ đứng sau màn thật sự còn có người khác. Hội nghị thượng đỉnh thương giới ngày mai, ngươi đi theo ta. Ta đã tốn bao nhiêu tiền cho ngươi, ngươi phải làm việc cho ta thật tốt. Thiếu gia, đây là tư liệu của Quách Hạo. Phụ thân hắn là lão tổng của Quách thị, một trong tam đại cự đầu của Hải Thành, Quách Biêu. Vì để con trai có thể vào Hắc Kim tập đoàn, ông ta đã bỏ ra rất nhiều vốn liếng, đặt cược toàn bộ vận mệnh của Quách thị lên người con trai mình. Nói cách khác, sinh tử của Quách thị hoàn toàn nằm trong tay chúng ta. Ta biết rồi. Nghe nói hội nghị thượng đỉnh thương giới ngày mai cũng do hắn toàn quyền phụ trách. Vâng, lần trước Quách Hạo có đắc tội với ngươi, có cần ta rút hắn ra không? Không cần, cứ theo sắp xếp này đi. Nhân cơ hội này, ta muốn xem thử nội bộ chúng ta rốt cuộc có vấn đề gì. Từ khi Hắc Kim đứng trên đỉnh Hải Thành, phía Thượng Kinh có thể đã phát giác ra điều gì đó. Ta sẽ mượn cơ hội gia nhập Mộ thị để quan sát toàn cục.
E rằng việc Mộ thị xảy ra chuyện không đơn giản như vậy. Ý ngươi là những lão già ở Thượng Kinh có thể đã phát hiện ra tung tích của ngươi? Không phải là không có khả năng, chỉ là không biết kẻ đứng sau màn này là ai. Dã tâm của chúng không chỉ dừng lại ở ta. Trước tiên phong tỏa tin tức về sự tồn tại của ta, không được để lộ ra nửa lời. Vâng. Alo, Đoạn Chỉ Yên, Thiên Kim Đoạn thị Thượng Kinh. Ta đến Hải Thành rồi, việc ta giao cho ngươi đã có manh mối gì chưa? Đoàn đại biểu Hắc Kim quốc tế vào. Không có tiếng vỗ tay sao? Ta là đại diện của Hắc Kim đấy. Vẫn cần tiếng vỗ tay chứ? Quách tổng, hân hạnh. Hai chúng ta là đại diện của Mộ thị tập đoàn. Này Hắc Kim tập đoàn làm lớn, sau này mong được chiếu cố nhiều. Quách tổng tuổi trẻ đã có thành tựu như vậy, bên cạnh còn có gia nhân đồng hành, xem ra Hắc Kim quốc tế rất coi trọng ngươi. Giới thương mại Hải Thành chúng ta lại sắp nổi lên một tân tinh rồi. Hai vị lão tổng quá khen, đã được nghe danh từ lâu, hôm nay mới được gặp lần đầu, cũng là vinh hạnh của Quách Hạo ta. Đoàn đại biểu Mộ thị vào. Quách tổng, đây chẳng phải là người ở phòng tập thể hình hôm đó sao? Chu Trường, Trần Nguyên, hai người tới sớm thật đấy. Ta còn đợi hai người lâu như vậy. Ông ta vừa thoái vị, hai người thật sự không coi ta ra gì. Mộ tổng hiểu lầm rồi, chúng ta không hề bất kính với ngươi. Chúng ta chỉ đến xem xét tình hình. Cũng đúng, hội nghị thượng đỉnh thương mại những năm trước đều do Mộ thị chủ trì, bất ngờ thay đổi vị trí. Hai người quả thực cần chút thời gian để thích nghi. Quách tổng, ngươi xem, đây chẳng phải là con nhỏ nhiều chuyện ở phòng tập thể hình hôm đó sao? Khí chất thật mạnh mẽ, hèn chi tự tin đến vậy. Trưởng công chúa của Mộ thị tập đoàn, Mộ Dư Hòa. Quách Hạo, trong mắt ta, ngươi chỉ là một kẻ không đáng nhắc tới. Lo liệu hội nghị thượng đỉnh của ngươi cho tốt đi. Ta e rằng năm sau ngươi sẽ không còn cơ hội này nữa. Quách tổng đừng để ý đến cô ta. Kẻ bại trận như vậy cũng chỉ còn mỗi cái miệng cứng thôi. The film was translated and narrated by M Media. Còn tiện nhân này, ngươi điên rồi sao? Cốc nước này là hắt vào cái thái độ ngạo mạn của ngươi. Ngươi biết thân biết phận rồi hãy nói chuyện với ta. Còn cái tát này là thay mặt Sở Lăng Phong. Loại đàn bà lẳng lơ như ngươi đáng bị đánh. Ngươi, anh yêu, người phụ nữ của anh bị bắt nạt kìa. Anh có quản không đấy? Mộ Dư Hòa, ngươi có phải quá đáng rồi không? Dám đánh người của ta ngay trước mặt ta. Đây là Hắc Kim quốc tế, là địa bàn của ta. Ta có thể quẳng ngươi ra ngoài bất cứ lúc nào. Ngươi đang uy hiếp ta sao? Ta thua. Ta tâm phục khẩu phục. Mộ Dư Hòa, ta thua thì chịu, nhưng không đến lượt loại người như ngươi ra oai trước mặt ta. Ta nói chuyện với ngươi đã là nể mặt ngươi lắm rồi. Đừng được voi đòi tiên. Đúng vậy, bọn tiểu nhân nhảy nhót càng không được người khác tôn trọng. Chỉ bằng các ngươi mà cũng dám mạo danh Hắc Kim tập đoàn. Sở Lăng Phong, Sở Lăng Phong, sao ngươi vào được đây? Ai cho ngươi vào? Bảo vệ.
Làm việc kiểu gì vậy? Ta bảo ngươi cho người vào, các ngươi lại thả chó vào sao? Nhưng cái gì? Cút, ta mời hắn. Có ý kiến gì không? Hèn chi lúc nãy ngươi cố ý gọi một tiếng Sở tiên sinh, hóa ra là nói đến tên phế vật này. Giữ mồm giữ miệng, vừa bị tát một cái vẫn chưa đủ. Được lắm, Mộ Dư Hòa. Không ngờ ngươi lại để ý đến loại này. Ban đầu ta tưởng ngươi chỉ là xen vào việc của người khác, không ngờ ngươi thật sự gian díu với hắn. Quách Hạo, ngươi đúng là miệng chó không mọc được ngà voi. Quách tổng, có phải là có hiểu lầm gì không? Vị này là cố vấn cấp cao của Mộ Thị tập đoàn của chúng ta. Hắn, cố vấn cấp cao? Sở Lăng Phong hắn có tài cán gì mà có thể trở thành cố vấn cấp cao của Mộ Thị tập đoàn? Câu này là ý gì? Bội bội, hắn là người như thế nào thì ngươi rõ nhất. Nào, kể cho bọn họ nghe. Hắn, Sở Lăng Phong, là bạn trai cũ của ta. Một tên giao hàng vô dụng. Cái gì? Giao hàng? Hèn chi ta cứ thấy có gì đó sai sai. Sự thật hóa ra là như vậy. Mộ Dư Hòa, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ngươi có phải nên cho chúng ta một lời giải thích không? Không có gì để giải thích cả. Giao hàng thì sao? Thân phận không phân biệt sang hèn. Chỉ cần hắn có thể giải quyết vấn đề cho tập đoàn thì hắn chính là người của Mộ Thị. Được lắm. Mộ Dư Hòa, theo như ngươi nói, kể cả người quét rác, người cọ rửa nhà vệ sinh cũng đều có thể vào công ty ngươi làm cố vấn sao? Ngươi đúng là một đại thiện nhân. Mộ Dư Hòa, uổng cho cổ đông chúng ta tín nhiệm ngươi như vậy, ngươi lại tìm một kẻ bất tài vô dụng đến lừa gạt chúng ta. Chẳng lẽ ngươi thật sự có tư tình với hắn sao? Chu tổng, ngươi đừng có quá đáng. Người khác không tin Mộ tổng cũng đành, ngay cả ngươi cũng nói như vậy sao? Có gì không thể nói. Cô ta, Mộ Dư Hòa, đã không biết xấu hổ như vậy rồi. Hai lão chúng ta đây, còn giữ mặt mũi giúp cô ta làm gì? Hai người các ngươi ở đây giả vờ ngạc nhiên cái gì? Diễn cũng khá chân thật đấy. Ta suýt chút nữa đã tin rồi. Ngươi có ý gì? Các ngươi không phải phái người theo dõi ta, điều tra ta sao? Chuyện ta giao đồ ăn, các ngươi hẳn là đã sớm biết rồi. Còn ở đây diễn trò kinh ngạc như vậy. Ta nghi ngờ hai người các ngươi có phải đã sớm bàn bạc với Quách Hạo rồi không? Ngươi ngậm máu phun người. Chúng ta không có điều tra. Các ngươi thật sự cho rằng ta ở Hải Thành không có tai mắt sao? Nổ vừa thôi. Sở Lăng Phong, ngươi là loại người gì? Ta còn không rõ sao? Loại người bần cùng như ngươi mà cũng có tai mắt. Lưu Bội Bội, ngươi thật sự là ngu ngốc. Chuyện ta giao đồ ăn không phải là do ngươi nói cho mọi người sao? Nói thật với ngươi, tất cả các công ty giao đồ ăn ở Hải Thành đều là của ta. 3 vạn huynh đệ. Ta chỉ cần gọi một cú điện thoại, trong vòng nửa giờ sẽ có người đem tư liệu đến trước mặt ta. Đương nhiên bao gồm cả ngươi. Tham ô bao nhiêu tiền của Mộ Thị đi đánh bạc. Còn có ngươi, ban đêm ngươi lên giường với vợ của ai? Chu Trường, ngươi dám cắm sừng ta? Trần tổng, ngươi nghe ta giải thích. Những bức ảnh này đều là ghép. Hắn chia rẽ Ly Gián. Hơn nữa chẳng phải ngươi cũng lấy tiền công ty đi đánh bạc sao? Một kẻ đánh bạc, một kẻ thừa dịp người ta không có ở nhà leo lên giường vợ người ta. Hai người các ngươi thật sự là cùng một ruột. Ta đã nói sao dự án lại xuất hiện vấn đề. Hóa ra không phải là trùng hợp ngẫu nhiên. Hai người các ngươi ở trong Mộ Thị thật sự là nỗi nhục của Mộ Thị. Mộ tổng, ngươi nghe ta giải thích. Chuyện này đều là do tên tiểu tử đó bịa đặt. Đúng, chuyện này, bức ảnh này nhất định là giả. Chuyện này là Mạnh Vãn. Đem bọn họ về công ty, canh chừng cẩn thận cho ta. Mỗi một đồng các ngươi ăn của công ty, ta muốn từng xu từng hào bắt các ngươi nôn ra. Người đâu? Mộ Dư Hòa, ngươi không thể đối xử với ta như vậy.
Chúng ta có người chống lưng. Làm quân cờ mà không tự biết. Thật đáng thương. Sở Lăng Phong, ta thật sự đã xem thường ngươi. Chuyện hôm nay coi như là chuyện nhà của mộ gia các ngươi, cứ coi như là trò cười cho mọi người, phải không? Quách Hạo, ta là người tính toán chi ly. Chỉ sợ lát nữa ngươi cũng sẽ trở thành trò cười. Không phải chứ anh bạn, nói đùa đấy hả? Chỉ bằng cái trò mèo của ngươi, căn bản chẳng thể nào uy hiếp được ta. Và trước tiên đừng nói đến việc ta đang ở vị trí cao trong Hắc Kim quốc tế. Chỉ riêng bối cảnh phía sau ta, cả ngươi lẫn ngươi đều không thể làm ta tổn thương dù chỉ một chút. Bối cảnh sau lưng ngươi, ta thật sự rất tò mò. Không biết thì chẳng sợ. Hải Thành ngoại trừ Mộ thị, Hắc Kim còn có một thế lực lớn hơn nữa. Thế lực này ngang hàng với Mộ thị các ngươi. Đó chính là Hải Thành Tam Cự Đầu. Hải Thành Tam Cự Đầu, Triệu thị, Viên thị đại diện có mặt. Hôm nay thật là náo nhiệt. Cả lão tổng của Triệu thị và Viên thị đều đến rồi. Sao không thấy lão tổng của Quách thị nhỉ? Không biết nữa, ai là chuyện không đơn giản như vậy đâu. Chư vị đừng nghi ngờ nữa, ta chính là người thừa kế của Quách thị. Cha ta là Quách Biêu, cho nên người thừa kế tương lai của Quách thị chính là ta. Cái gì? Quách Hạo là người thừa kế tương lai của Quách thị tập đoàn? Thật là thâm tàng bất lộ. Hắn đang giữ chức vụ quan trọng ở Hắc Kim quốc tế. Lần này Quách thị tập đoàn lại sắp bay cao rồi. Hai vị thúc thúc lâu rồi không gặp, Kiền Điệt thật là oai phong. Hôm nay hai người chúng ta đặc biệt đến để ủng hộ ngươi. Hậu sinh khả úy, Hải Thành Tam Cự Đầu chúng ta sau này còn phải dựa vào Quách thị nhiều, phải dựa vào Hiền Điệt là ngươi nhiều. Thấy chưa? Đây chính là thực lực, đây chính là bản lĩnh. Giờ đây ta, Quách Hạo, có hai ngọn núi lớn phía sau. Các ngươi lấy gì mà đấu với ta? Alo tiểu thư, vị hôn phu của ngươi hình như ta đã tìm thấy rồi. Đoạn tiểu thư đích thân đến Hải Thành, Đoạn Chỉ Yên, Thiên Kim Đoạn thị thượng kinh. Quách mỗ thật sự được sủng ái mà kinh ngạc. Chỉ là không biết lão gia tử dạo này sức khỏe thế nào? Trà Quách tổng dùng để đãi khách, cả lửa pha trà đều rất cầu kỳ. Làm ăn với thượng kinh Đoạn thị chúng ta phải chú ý chừng mực. Không sao, đã hợp tác rồi thì ngươi chính là người mình. Chỉ là sau này thứ tầm thường này thì đừng mang ra làm trò cười nữa. Nếu không, mất mặt ngươi là chuyện nhỏ. Đoạn thị chúng ta không thể mất mặt này. Dạ, Đoạn tiểu thư dạy dỗ đúng lắm. Ta sẽ đổi cho ngươi một ly khác ngay. Không cần đâu, hôm nay đến đây ngoài hợp tác còn muốn hỏi thăm ngươi về một người. Người này ngươi đã gặp chưa? Không biết người này với Đoạn tiểu thư là gì? Chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Vâng. Đoạn tiểu thư, thật sự xin lỗi. Người này ta thật sự chưa từng gặp. Cái gì? Có chuyện này sao? Quách Hạo, ngươi cũng quá tự phụ rồi đấy. Trong giới thương mại Hải Thành còn chưa đến lượt ngươi lên tiếng. Đấu với ngươi, ngươi cũng quá đề cao bản thân rồi. Quách Hạo, cho dù ngươi là con trai của Quách thị thì ngươi hiện giờ vẫn đang dưới trướng của Hắc Kim tập đoàn. Ngươi ra ngoài mượn danh tập đoàn mà dương dương tự đắc. Thành tổng các ngươi có biết không? Tên tiểu tử này còn quen biết Thành tổng. Hắn lôi Thành tổng ra để áp chế ta. Hội nghị thượng đỉnh thương giới hôm nay là do Thành tổng giao cho ta có mặt tại đây hôm nay. Lời ta nói chính là lời Thành tổng nói. Quyết định của ta chính là quyết định của Thành tổng. Người bớt đắc ý vanh váo đi. Mộ Dư Hòa ta, đại diện Mộ thị, hướng Hải Thành Tam Cự Đầu, chính thức tuyên chiến với Hắc Kim tập đoàn. Mộ tổng nên suy nghĩ kỹ trước khi nói. Ngàn vạn lần đừng để họa từ miệng mà ra. Tuổi còn trẻ mà khẩu khí thật lớn. Mộ Dư Hòa đối với chúng ta mà nói, ngươi chẳng qua chỉ là con chim non. Mộ thị của ngươi sở dĩ có thể thống trị thương giới Hải Thành 50 năm là vì Mộ lão. Nay Mộ lão đã lui về ẩn, quy mô Mộ thị giảm sút đáng kể. Thời hoàng kim đã qua lâu rồi. Mộ tổng chớ nên nóng vội. Hiện nay Mộ thị nguyên khí tổn thương, không nên khai chiến lần nữa. Sở Lăng Phong nói cho cùng,
cũng chỉ là người ngoài. Vì hắn mà làm vậy không đáng. Ta làm như vậy không phải là hành động bốc đồng, cũng không phải vì một người nào đó. Đây là ý của ta, Mộ Dư Hòa. Chiếc ghế đứng đầu thương giới Hải Thành này ta nhất định phải giành lại. Mộ Dư Hòa này chắc là điên rồi. Mộ thị tuy quy mô lớn nhưng cũng không còn như xưa nữa. 50 năm oai phong của Mộ lão xem ra sắp bị đứa cháu gái này phá hỏng. Mộ thị đúng là càng ngày càng xuống dốc. Lần này có trò hay để xem rồi. Đều nghe thấy rồi chứ, thắng thành vua, thua thành giặc. Về địa vị trong thương giới Hải Thành, Mộ Dư Hòa, ta không quan tâm ngươi và tên phế vật này có quan hệ gì. Nhưng ta chỉ có thể nói với hai người, từ nay về sau, hai người đều phải sống dưới chân ta. Quách Hạo, kỳ thực ngươi là nhân tài, nhưng vấn đề lớn nhất của ngươi chính là chỉ biết nhìn xuống. Ý gì vậy? Bởi vì mắt cậu chỉ nhìn thấy dưới chân thôi. Sở Lăng Phong chỉ giỏi nói miệng thì tính là đàn ông gì chứ? Cho dù ngươi có chút bản lĩnh, cùng lắm cũng chỉ là một ông chủ nhỏ ở tầng lớp dưới đáy. Nói cho cùng cũng chỉ là một tên tiểu tử không đáng nhắc đến. Muốn vượt mặt Quách tổng của ta, ngươi còn chưa đủ trình. Làm cái cố vấn rác rưởi gì đó, ngươi liền tưởng mình bay lên được rồi. Ngay cả Mộ tổng ta cũng không để vào mắt, ngươi là cái thá gì? Ngươi đi hỏi Thành tổng của các ngươi xem ta là cái thá gì. Sở Lăng Phong, ngươi cút xuống cho ta. Đó là vị trí của Thành tổng. Người khác ngồi lên đã là đại bất kính rồi, ngươi còn dám dùng chân đạp lên. Mau xuống đi. Một cái ghế rách nát mà khiến các ngươi căng thẳng như vậy. Xem ra các ngươi đối với Thành Nham rất sợ hãi. Hỗn xược. Thành tổng chính là người ở Hắc Kim ngồi vị trí đứng đầu, là bộ mặt của toàn bộ giới thương mại Hải Thành. Chỉ có hắn mới có thể trực tiếp đối mặt với kẻ nắm quyền thực sự đầy nghịch thiên kia. Ngươi dám bất kính như vậy là chán sống rồi sao? Trẻ nhỏ vô tri. Ngươi bất quá chỉ là ông chủ của một công ty giao đồ ăn. Nếu không phải Mộ thị dẫn dắt ngươi vào cuộc, ngươi thật sự cho rằng mình có tư cách chống đối với chúng ta sao? Cút xuống. Nhảy nhót như hề, không biết trời cao đất dày. Sở Lăng Phong, thật không ngờ ngày tàn của ngươi đến nhanh như vậy. Nghĩ đến việc giữa ngươi và ta từng có một quá khứ. Ngươi yên tâm, sau khi ngươi ngỏm, ta sẽ đốt giấy cho ngươi. Sở Lăng Phong, ngươi mau xuống đi. Tuy rằng ta muốn khai chiến với bọn họ, nhưng Mộ thị của ta phải làm việc quang minh chính đại. Hôm nay là chủ sân của Hắc Kim quốc tế, vị trí đứng đầu này chính là quy củ. Chúng ta không thể phá vỡ quy củ. Quy củ. Coi như người biết điều, chắc hẳn là sợ vỡ mật rồi. Mộ tổng tiếp theo đừng chớp mắt. Ta muốn cho ngươi nhận ra, tiền của ngươi bỏ ra rất đáng giá. Nếu các ngươi đã coi trọng vị trí đứng đầu này, Sở Lăng Phong ta hôm nay liền tặng các ngươi một đại lễ. Sở Lăng Phong, sao ngươi lại lên đó nữa? Ngươi muốn làm gì? Hôm nay Sở Lăng Phong ta ngay tại đây phá bỏ cái quy củ rác rưởi của ngươi. Sở Lăng Phong, ngươi điên rồi. Ngươi có biết ngươi làm như vậy hậu quả sẽ là gì không? Quách Hạo, ngươi lo lắng cho chính mình thôi. Ngươi vì Thành Nham tỉ mỉ chuẩn bị tất cả đều bị ta phá hỏng. Nói cho cùng ngươi là người phụ trách, cuối cùng trách nhiệm này vẫn sẽ rơi vào đầu ngươi. Không ngờ Quách đại thiếu gia cũng biết sợ người ta. Hiền Điệp, chúng ta hôm nay là đến cổ vũ cho ngươi. Bây giờ xảy ra chuyện lớn như vậy, ngươi không thể đổ lên đầu hai người chúng ta. Lão Triệu, đứa nhỏ này trong lòng có chừng mực, nặng nhẹ nó đều phân biệt được. Hải Thành của các ngươi tam cự đầu thật thú vị, có lợi thì cùng hưởng, gặp nạn thì tự lo thân mình. Thật sự khiến ta mở mang tầm mắt. Mộ tổng, Sở Lăng Phong làm ầm ĩ lớn như vậy, xem ra lần này Mộ thị là triệt để đối đầu với toàn bộ giới thương mại Hải Thành rồi. Đừng sợ, binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Có chuyện gì ta gánh vác. Mộ Dư Hòa, Mộ gia các ngươi thật sự muốn chọc thủng giới thương mại Hải Thành sao? Ngươi hôm nay đối đầu với chúng ta, ta sợ ngươi không đỡ nổi đâu. Quách Hạo, e rằng người không đỡ nổi là ngươi. Ta trước đây đã nói với ngươi rồi, ta là người hay tính toán chi ly.
Ngươi trước đây đã chọc ta. Ngươi đừng hòng toàn thân trở ra. Đây là địa bàn của ta. Ta có thể để ngươi ở sân của ta mà lại tát vào mặt ta sao? Người đâu, bắt hết những bên mộ thị, ném ra ngoài cho ta. Được. Thành Nham, ngươi coi cho kỹ. Đây chính là thuộc hạ mà ngươi dạy dỗ. Oai phong lắm đấy. Sở Lăng Phong, ngươi đang làm cái gì vậy? Đến lúc này rồi mà ngươi còn làm trò hề. Kẻ làm trò hề là các ngươi. Cung nghênh Thành tổng. Thành tổng, sao ngươi lại đến sớm vậy? Hội nghị thượng đỉnh còn phải đợi một lát nữa mới bắt đầu. Sớm. Nếu ta đến muộn thì hội nghị này e rằng không thể khai mạc được. Ta giao chuyện này cho ngươi là nể mặt cha ngươi, là cho ngươi một cơ hội. Vậy mà ngươi lại làm thành ra thế này. Thành tổng, việc này đúng là có xảy ra chút ngoài ý muốn, nhưng ta cũng không ngờ. Ngoài ý muốn? Ngươi coi ta là kẻ ngốc sao? Những gì ngươi vừa làm ta đều thấy cả rồi. Thành tổng bớt giận. Vừa rồi đúng là có chút ngoài ý muốn. Mọi người ở đây đều có thể làm chứng cho Hiền Điệt là đã tận tâm tận lực, không phải cố ý làm vậy. Ta hỏi ngươi sao? Chuyện của Hắc Kim tập đoàn thì liên quan gì đến Triệu thị các ngươi? Đây là chuyện nội bộ của Hắc Kim. Chúng ta đừng nhúng tay vào, cứ án binh bất động là được. Hôm nay ta chính là muốn nhúng tay vào vấn đề nội bộ của Hắc Kim. Ta muốn xem thử một tên hề như ta hôm nay rốt cuộc sẽ thế nào. Mộ Dư Hoa, Thành tổng đều đã đến rồi. Người nhà họ Mộ các ngươi đừng có giả vờ nữa. Kẻ bại trận thì cứ ngoan ngoãn canh chừng kỹ con cún nhà các người đi. Quách Hạo, ngươi vừa nói gì? Ta nói là để người nhà họ Mộ canh chừng kỹ con cún nhà chúng. Đồ ngu, ta thấy ngươi mới là một con cún đó. Thành tổng, ngươi nghe ta giải thích. Ngươi xem, đều là do tên họ Sở kia làm. Ngươi có thấy cái ghế kia không? Toàn bộ là do hắn làm hỏng, không liên quan gì đến ta. Thành Nham, đây chính là vấn đề nội bộ của Hắc Kim mà ta đã nói với ngươi. Loại người này sao ngươi lại dám tuyển vào Hắc Kim? Họ Sở kia, đây là chuyện của Hắc Kim chúng ta, liên quan gì đến ngươi? Ngươi có tư cách gì mà xen vào? Còn dám láo xược? Ngươi chưa bị tát đủ sao? Thành tổng, sao ngươi lại đánh ta? Ngươi còn ở đây cãi chảy cãi cối với ta. Thật ra ta đã đến từ lâu rồi, ta đã thấy ngươi qua camera giám sát phía sau. Ngươi mượn danh nghĩa tập đoàn làm sằng làm bậy, coi trời bằng vung. Nếu không phải Sở tiên sinh nói cho ta biết, ta cũng không biết các ngươi ngấm ngầm làm những chuyện gì. Cái gì? Ngươi gọi hắn là Sở tiên sinh? Ngươi không nhầm chứ? Hắn chỉ là một tên giao đồ ăn thôi. Sao ngươi lại quen biết loại người hạ đẳng như vậy? Đồ ngu xuẩn. Ngươi từng có quan hệ tình cảm với Sở tiên sinh, đó là phúc phận của ngươi. Với thân phận của ngươi, căn bản không thể gọi thẳng tên họ của Sở tiên sinh. Sở tiên sinh. Mộ tổng, Thành tổng của Hắc Kim quốc tế lại cung kính với Sở Lăng Phong như vậy. Hắn chẳng lẽ... Cho dù là vậy, cũng không có gì đáng ngạc nhiên. Đợi sau khi việc thành, chuyện sau này tính sau. Từ hôm nay trở đi, Hắc Kim quốc tế không còn chỗ cho Quách Hạo. Loại chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng như ngươi, ngươi không xứng làm thuộc hạ của ta. Ngươi cười cái gì? Thành Nham, ta cười ngươi ngu xuẩn. Ngươi có gì mà vênh váo? Gọi ngươi một tiếng Thành tổng, thật sự coi mình là cái thá gì rồi? Ta nghe ra ngươi rất bất mãn với ta. Thành Nham, nói trắng ra ngươi chỉ là một con cẩu. Ai mà không biết Hắc Kim hậu trường có đại lão chống lưng. Ngươi tưởng chúng ta kính trọng ngươi sao? Chúng ta kính trọng là đại lão đứng sau ngươi. Hắn có thể bày mưu tính kế, ngươi hiểu không? Quách Hạo, ta thừa nhận ngươi nói đúng. Chỉ nhờ Thành Nham này, Hắc Kim quốc tế sẽ không có được như ngày hôm nay. Cho dù phía sau có một nhân vật thần bí, cũng không phải là cái cớ để ngươi làm càn, làm sằng làm bậy. Hôm nay ngươi thà cung kính với một tên giao hàng tận nơi, cũng không muốn cho ta một cơ hội. Ngươi nói hay đến mấy thì cả đời này ngươi cũng chỉ là một con cẩu. Quách Hạo, ngươi có thể sỉ nhục ta, nhưng ngươi biết tên phế vật mà ngươi vừa nói đến, hắn là nhân vật như thế nào không? Sở tiên sinh, hắn
Sở tiên sinh là khách quý hôm nay. Sở Lăng Phong này lại có quan hệ với Thành Nham. Lẽ nào hắn thật sự như ta nghĩ, là người đứng sau Hắc Kim? Thật thú vị. Một tên rác rưởi không có lai lịch lại được người đứng đầu Hắc Kim quốc tế coi như thượng khách. Sống lâu mới thấy. Xem ra sự huy hoàng của Hắc Kim đến đây là chấm dứt. Ngươi cứ đợi ta, Quách Hạo này trở về Quách gia, ta nhất định sẽ giẫm nát các ngươi dưới chân. Cha con họ Quách, ta muốn xem các ngươi có thể làm nên sóng gió gì. Ngươi đừng quên, sinh tử của Quách thị nằm trong tay Hắc Kim chúng ta. E rằng lại phải làm các ngươi thất vọng rồi. Nếu ta đoán không nhầm thì Quách thị tập đoàn đã sớm âm thầm tìm được chỗ dựa rồi. Đúng vậy. Sở Lăng Phong, tuy người xuất thân thấp hèn, nhưng người quả thật có chút đầu óc. Hay là thế này, ngươi đừng theo Mộ gia nữa, theo ta bảo đảm tương lai ngươi sẽ sáng lạn. Hiền Điệp, ngươi đừng có nói đùa chứ. Ở giới thương mại Hải Thành, mạnh hơn ba nhà chúng ta thì chỉ có Hắc Kim quốc tế. Đúng vậy, lời này không thể nói quá. Nếu đắc tội với Hắc Kim, Quách thị sẽ dễ dàng bị diệt vong. Hai vị thúc thúc lo xa rồi, hậu trường có đại lão chống lưng, chúng ta không thể chỉ bám víu vào một cái cây. Khi người bước ra ngoài đó, người sẽ phát hiện ra Hải Thành của chúng ta đối với thế giới bên ngoài chỉ là một con cừu non chờ bị xẻ thịt. Muốn sống lâu, tầm nhìn phải xa rộng. Thượng Kinh. Sở Lăng Phong, ngươi cũng biết nhiều đấy nhỉ, khiến ta có chút kính nể ngươi. Vậy thì không cần đâu, có vài chuyện ta còn hiểu rõ hơn ngươi. Nói khoác tiếp đi. Tài ba hoa chém gió của ngươi quả thật có chút bản lĩnh, nhưng bản lĩnh đó chẳng có giá trị gì cả. Sở tiên sinh, nếu chuyện này là thật, Thượng Kinh đã khống chế được Quách thị, vậy thì bọn họ nhắm vào ngươi đấy. Chẳng lẽ bốn lão già đó đã phát hiện ra? Nếu Quách thị được Thượng Kinh ưu ái, e rằng giới thương mại Hải Thành lại sắp có biến động lớn rồi. Phải đấy, nghe nói bốn đại gia tộc ở Thượng Kinh đều cao quý vô song. Bất kể là nhà nào đứng sau lưng Quách gia thì đó đều là một ngọn núi khó vượt qua. Đúng vậy, sau lưng Quách gia ta quả thật có thế lực. Đó chính là Đoạn gia, đứng đầu bốn đại gia tộc Thượng Kinh. Quách Hạo là ai? Cút ra đây cho ta. Đoạn Chỉ Yên, sao cô ta lại tới đây? Sở Lăng Phong, chẳng lẽ người phụ nữ này cũng có quan hệ với ngươi sao? Ngươi đúng là giỏi ve vãn hoa nhỉ. Rốt cuộc Quách Hạo là ai? Lan ra đây cho ta. La lối cái gì? Con đàn bà dã man này từ đâu tới? Dù có muốn đòi nợ phong lưu cũng phải xem đúng nơi đúng lúc chứ. Ngươi, thì ra ngươi chính là Quách Hạo. Ngươi là con nào? Sao ta không có ấn tượng gì nhỉ? Ta từng quen biết em nào xinh thế này sao? Ta biết rồi, có phải lần nào đó ta say quá ngủ với ngươi, quên trả tiền cho ngươi rồi không? Đậu Phộng, dám đánh ta, ngươi biết ta là ai không? Dừng tay. Thằng danh con này, quỳ xuống. Ngươi đánh ta làm gì? Đánh ngươi, ta còn muốn băm ngươi ra đấy. Thằng danh con, ngươi biết ngươi đã gây ra họa lớn cỡ nào không hả? Ba, ta gây ra họa gì? Quỳ xuống. Còn dám cãi lại? Nghe cho kỹ đây, người đứng trước mặt ngươi là thiên kim tiểu thư Đoạn gia ở Thượng Kinh, Đoạn Chỉ Yên. Sở tiên sinh, Đoạn Chỉ Yên chắc chắn là tìm ngươi đấy. Chúng ta đi trước thôi, nếu không lát nữa sẽ rất phiền phức. Cũng được. Ba đang đùa ta sao? Bây giờ ta còn hơi sức đâu mà đùa với ngươi. Họ Thành, Sở Lăng Phong, vội vàng đi đâu thế? Thấy Đoạn tiểu thư tới, sợ rồi. Quách Hạo, ngươi có biết ngươi rất biết cách đi vào đường cụt không? Quách Hạo tự cho mình là thông minh, đến bây giờ rồi mà ngươi vẫn không nhìn rõ tình hình sao? Sở tiên sinh muốn đi là để lại cho các ngươi Quách thị một con đường sống đó. Đến giờ mà ngươi vẫn chưa ngậm được cái mồm thối của ngươi lại, ta dựa vào cái gì mà phải ngậm miệng? Hiện giờ Đoạn tiểu thư vừa đến, có thể chứng minh những gì Quách Hạo ta nói không sai. Quách Hạo, Đoạn thị ta có thể làm chỗ dựa cho ngươi.
quả thực là thứ để ngươi lấy ra khoe khoang. Tiếc là ngươi dùng sai chỗ rồi, lại càng dùng sai người. Đoạn tiểu thư, ý gì? Ngươi bây giờ vẫn chưa nhìn ra mức độ nghiêm trọng của sự việc sao? Mối quan hệ giữa Đoạn tiểu thư và Sở tiên sinh không hề tầm thường. Người đó gây ra chuyện lớn rồi đấy. Không thể nào. Đoạn tiểu thư là thiên kim tiểu thư của Đoạn gia, còn thằng nhãi này chỉ là một tên giao hàng bẩn thỉu, một người trên trời, một kẻ dưới đất, làm sao có thể ở bên nhau được? Có đánh ngỏm ta cũng không tin. Ngươi mau im đi, mau quỳ xuống cho ta. Quỳ xuống dập đầu xin lỗi Sở tiên sinh. Ba, bảo con quỳ xuống trước Đoạn tiểu thư. Con nhận, nhưng bảo con quỳ cho tên giao hàng bẩn thỉu này. Không thể nào. Để ta nói cho người biết tại sao. Bởi vì hắn là vị hôn phu của Đoạn Chỉ Yên ta. Vị hôn phu Sở Lăng Phong. Người rốt cuộc là ai? Tại sao lại có quan hệ với thượng kinh Đoạn Thị? Mấy hôm trước ta gặp hắn vẫn còn là tên giao hàng bẩn thỉu. Mới có mấy ngày đã trở thành người trên người rồi. Phải, ta đã ở bên tên phế vật này 3 năm rồi. Hắn vẫn luôn là cái dạng bẩn thỉu này. Sao có thể có địa vị cao như vậy được? Đó là do các ngươi không biết nhìn người. Nếu ta biết trước các ngươi đối xử với Sở ca ca của ta như vậy, thì kết cục của các ngươi sẽ không chỉ dừng lại ở đây. Chiếc nhẫn này lại bị ngươi giấu đi sao? Thứ tốt như vậy mà vứt đi thì tiếc quá. Lưu Bội Bội, ngươi còn nhận ra chiếc nhẫn này không? Nếu ta nói cho ngươi biết nó chính là Minh Châu Trị Tâm thật thì sao? Ngươi thân là nữ nhân mà lại không biết xem hàng. Thảo nào lại bị tên rác rưởi Quách Hạo này đùa dẫn cho xoay vòng vòng. Không thể nào. Không thể nào, anh yêu. Em biết anh vẫn còn yêu em mà. Cho em thêm một cơ hội nữa. Chỉ một lần thôi, lẳng lơ. Không biết điều. Sở tiên sinh, ngươi muốn xử lý ta thế nào? Người đàn bà này tâm địa xấu xa, giữ lại trong thương giới cũng là một mối nguy hại. Lưu Bội Bội, từ hôm nay trở đi, thương giới Hải Thành sẽ phong sát ngươi. Sẽ không có ai dám dùng ngươi nữa. Nếu muốn sống sót thì tự tìm đường ra đi. Sở Lăng Phong, ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Sở Lăng Phong. Quách Hạo, nếu ngươi không muốn ta đi, vậy ta sẽ ở lại tính sổ rõ ràng với ngươi. Đừng. Sở tiên sinh, ta cầu xin ngươi hãy tha cho ta. Nếu ta biết ngươi hai vị có quan hệ như thế này, dù có ngỏm thì ta cũng phải ngăn thằng nghịch tử này lại. Quách Biêu, muốn trách thì trách ông dạy con không nên thân, sinh ra cái thứ con trai ngạo mạn này. Ở ngoài tác quái, cho dù chúng ta không truy cứu ông thì Đoạn tiểu thư cũng sẽ không tha cho các ông đâu. Đúng vậy, dám đắc tội với Sở ca ca của ta, còn muốn toàn thân trở ra sao? Lạc Thành, có truyền lệnh xuống, từ hôm nay trở đi, thượng kinh Đoạn thị chúng ta cắt đứt mọi hợp tác với Quách thị. Nếu để ta biết ai ở thượng kinh còn dám qua lại với Quách thị thì đừng trách ta Đoạn Chỉ Yên trở mặt. Vâng tiểu thư. Hắc Kim Quốc tế cũng đồng thời tuyên bố, từ nay về sau, ai trong giới thương nhân Hải Thành dám giúp đỡ Quách thị chính là đối đầu với Hắc Kim. Đặc biệt là Triệu gia và Viên gia các người. Đều nghe rõ chưa? Vâng, chúng ta tuyệt đối không nhúng tay vào. Chỉ trong một đêm, 3 ông lớn Hải Thành liền tan rã. Thật đáng tiếc. Xong rồi. Cơ nghiệp mấy chục năm của Quách thị ta đều bị thằng nhóc thối này hủy hoại trong chốc lát. Không thể nào, ta không tin. Ta không phục. Người đâu? Lôi bọn họ ra ngoài. Cơ nghiệp mấy chục năm. Không thể nào. Đoạn tiểu thư, Thành tổng, trò hề hôm nay coi như đã kết thúc. Chuyện sau này ta sẽ không tham gia nữa. Ta không quan tâm người đứng sau ngươi là ai, nhưng ván cờ mà ông của ta thua, ta nhất định sẽ giành lại. Về sau các người phải cẩn thận đấy. Sở ca ca, cáo từ. Sở Lăng Phong, chúng ta đi. Thiếu gia, ngày tháng sau này sẽ khó khăn rồi. Mộ lão, món quà lớn này ngươi có thích không? Phụ tử Quách thị điên rồi sao? Ai lại đi mừng thọ mà tặng đồng hồ chứ? Đúng vậy. Mọi người biết đây là đồng hồ gì không? Đây là một cái đồng hồ quải lắc cổ. Vậy chẳng phải ý của nó là Mộ thị tập đoàn già rồi, sắp tàn sao? Các người rốt cuộc có ý gì?
Các người quá đáng quá rồi. Cho dù trả thù cũng không thể trả thù lên đầu Mộ thị. Đánh bại các người là Hắc Kim và Đoạn Thị ở Thượng Kinh. Các người là không tìm được kẻ thù, hay là cố tình diễn trò cho chúng ta xem? Đừng vội, Thành tổng. Hôm nay san bằng Mộ thị trước, tiếp theo sẽ đến lượt ngươi. Ngươi thật buồn cười. Quách thị các người đang vật vờ qua ngày rồi. Lấy đâu ra cái gan hùm đó vậy? Nếu là khiêu chiến, Mộ thị ta tiếp nhận. Nếu là uy hiếp thì đừng trách lão già này đuổi các ngươi ra ngoài. Hai cha con các ngươi cũng khá tin tưởng đấy. Sở Lăng Phong, cái đồng hồ này còn là đồ cổ nữa. Sở Lăng Phong, hai người đi đâu vậy? Sao giờ mới tới? Theo ta được biết, Thượng Kinh Mạnh thị ngày trước có một đứa con gái bị bỏ rơi ở Hải Thành. Chỉ là không biết người này là ai, rốt cuộc có chịu sự khống chế của Thượng Kinh hay không. Sở Lăng Phong, ta còn tưởng tin tức gì bị lộ nên không dám đến nữa chứ. Hai cha con các ngươi đều ra nông nỗi này rồi mà vẫn còn nhìn chằm chằm vào ta sao? Thằng nhóc nhà ngươi đừng có quá kiêu ngạo. Quách Bưu, thái độ của ngươi hôm nay không bằng lúc ngươi quỳ xuống trước mặt ta đâu. Đã đến tặng quà rồi thì chúng ta phải vui vẻ chứ. Tuy nói hai người năng lực bình thường, nhưng trò nịnh hót vẫn rất được đấy. Ví dụ như món quà này, tặng rất hoàn hảo. Sở Lăng Phong, ngươi có biết tặng đồng hồ có nghĩa là gì không? Mộ lão, ý nghĩa của món quà này rất tốt. Ta nghe nói chiếc đồng hồ cổ này chế tác tinh xảo, 100 năm chưa từng dừng quay. Đây chẳng phải là chúc Mộ thị tập đoàn trở thành doanh nghiệp 100 năm sao? Sở tiên sinh nói đúng. Tấm lòng này, lão già này xin nhận. Quách Hạo, với cái trí thông minh của ngươi thì đừng ra ngoài làm trò cười cho thiên hạ nữa. An phận làm một cậu ấm chẳng phải tốt hơn sao? Còn ngươi nữa, Quách Bưu, với trí thông minh của con trai ngươi, sao ngươi dám để nó ra ngoài vậy? Cười cái đầu nhà ngươi. Thằng nhóc nhà ngươi đắc ý cái gì? Cũng chỉ dựa hơi Đoạn tiểu thư giúp ngươi một lần thôi. Sao? Thật sự cho mình là cái thá gì rồi sao? Đúng vậy. Sở Lăng Phong, ăn bám mà bày đặt. Đối phó với phụ nữ, ngươi cũng có tài thật. Xem ra các ngươi bất mãn với ta lắm nhỉ? Thật nực cười. Hai cha con các ngươi e rằng còn chưa biết mình đã đắc tội với loại người nào đâu. Cho dù không có Đoạn tiểu thư, năng lực của Sở tiên sinh cũng không phải thứ các ngươi có thể sánh bằng. Ta khuyên các ngươi nên tự biết thân biết phận, đừng gây thêm chuyện thị phi nữa. Không sao, ta muốn nghe xem bọn họ có ý kiến gì với ta. Bọn họ chỉ là lũ hề nhảy nhót thôi. Hai cha con bọn họ ra nông nỗi này cũng là tự làm tự chịu. Mộ tiểu thư, tâm trạng người tốt thật đấy. Còn có tâm trạng nói mát nữa. Mộ thị tập đoàn của các người hôm nay sẽ tiêu tùng. Ăn nói ngông cuồng. Ta không nhớ mình đã đắc tội với ai, chỉ tiếc là các người lại bao che cho một tên tội đồ của Thượng Kinh. Cái loại như hắn, đến cả làm rể Đoạn gia cũng không xứng. Vậy thì sao? Đây là Hải Thành. Chúng ta đã thuê Sở tiên sinh thì sẽ cho hắn đủ sự tín nhiệm. Không phải ai cũng giống bọn người các ngươi Xu Nịnh A Dua. Chúng ta thuê Sở tiên sinh, tự nhiên biết năng lực của hắn. Bọn người các ngươi còn không xứng nói về hắn. Lão già, ngươi có phải đã lú lẫn rồi không? Trước khi dùng người cũng không điều tra trước. Người này chỉ sẽ cho tập đoàn Mộ thị các ngươi mang đến tai họa diệt vong. Hỗn xược, dám sỉ nhục Sở ca ca của ta. Ta thấy hai cha con các người là không muốn sống nữa rồi. Chị Yên, sao ngươi còn ở Hải Thành? Ta đã biết hai tên rác rưởi này sẽ không chịu bỏ qua đâu. Ta sợ chúng gây phiền phức cho ngươi nên mới ở lại. Đoạn tiểu thư, ngươi tốn công vô ích. Có kẻ không biết điều. Hay là ngươi theo ta đi? Ngươi là cái thứ gì cũng dám ở đây ăn nói hàm hồ? Đoạn tiểu thư, Quách mỗ đã nể mặt ngươi lắm rồi. Trước đây ngươi khiến Quách gia ta cắt đứt quan hệ với Thượng Kinh, bây giờ còn muốn thế nào nữa? Cho dù ngươi là người Đoạn gia cũng không thể làm quá đáng như vậy chứ. Quá đáng?
đắc tội với Sở ca ca của ta không đuổi cùng xử tận các người. Đã là nhân từ hết mức rồi, còn dám ở đây sủa bậy. Đoạn tiểu thư, hắn ta có đức hạnh gì mà để ngươi lẽo đẽo theo sau hắn vậy? Quách Hạo, miệng mồm tốt nhất là giữ cho sạch sẽ, nếu không đừng trách ta không khách khí. Làm màu, cứ tiếp tục làm màu đi, Sở Lăng Phong. Nếu không có Đoạn tiểu thư, ngươi chỉ là cái rắm, có mắt như mù. Ta nói thật cho các người biết, nếu các người đắc tội với Đoạn tiểu thư thì còn đường sống. Nếu các người đắc tội với Sở tiên sinh đến cùng thì sẽ ngỏm không có chỗ chôn đâu. Sở Lăng Phong ơi Sở Lăng Phong, ta thật sự đã xem thường ngươi. Không chỉ tập đoàn Mộ Thị, ngay cả Hắc Kim Quốc tế, ngươi cũng chơi đùa trong lòng bàn tay. Ngươi sờ lên lương tâm mình mà hỏi, bản thân có thấy áy náy không? Quách Hạo, có gì thì nói thẳng, vòng vo Tam Quốc làm gì? Được, vậy hôm nay ta sẽ vạch trần bộ mặt giả dối của ngươi. Hắn, Sở Lăng Phong, là ôn thần bị thương mại Thượng Kinh Phong sát. Sự tồn tại của hắn chỉ sẽ tạo thêm gánh nặng cho Hải Thành. Quả nhiên, rõ ràng có quan hệ với Thượng Kinh, vậy mà quanh năm suốt tháng lăn lộn ở Hải Thành, thì ra là bị các đại lão Thượng Kinh liên thủ phong sát. Nếu đã như vậy, tập đoàn Mộ Thị nếu chứa chấp hắn, chẳng phải sẽ gặp xui xẻo sao? Thằng nhãi nhà ngươi cười cái gì ở đây? Ta cười các ngươi ngu xuẩn, bị người ta lợi dụng mà còn không tự biết. Hai cha con các ngươi tốt nhất nghe ta một lời khuyên, biết chuyện này đối với các ngươi không có lợi ích gì. Chuyện phiền phức mà Sở tiên sinh gây ra còn nhiều hơn thế này nhiều. Nếu các người thật sự dính vào, chỉ là quân cờ bỏ đi trong trận quyền mưu này thôi. Một kẻ phế vật bị 4 đại gia tộc nhắm vào, có thể làm nên sóng gió gì? Hai cha con nhà họ Quách này đầu óc thật sự không được tốt lắm. Nói nhiều vô ích. Quách Hạo, tuy ta biết ngươi không thông minh, nhưng ta cũng không ngờ ngươi ngu xuẩn đến mức thấp kém như vậy. Hôm nay thật là mở mang tầm mắt cho ta. Mộ tiểu thư, sự việc không đơn giản như ngươi nghĩ đâu. Ngươi là người đầu tiên bao che cho hắn. Nếu như Thượng Kinh truy cứu xuống, Mộ ra các người xong chắc. Quách Hạo, ngươi lấy đâu ra tự tin mà nói khoác như vậy? Nếu như bên Thượng Kinh thật sự có bản lĩnh, ngươi nghĩ Sở ca ca còn có thể đứng ở đây sao? Đoạn tiểu thư, ngươi thật biết cách cổ vũ tinh thần người khác, dập tắt uy phong nhà mình. Nếu để lão gia nhà ngươi biết được, ông ấy có thể không đau lòng sao? Ta chỉ đang trình bày sự thật thôi. Cho dù ông nội ta đến cũng sẽ như vậy. Khôi hài, thật là khôi hài. Phải biết 4 vị lão già ở Thượng Kinh, người nào cũng thần thông quảng đại, bọn họ đều là đỉnh cao của giới thương mại Hoa Hạ. Làm sao có thể coi trọng thằng oát con này chứ? Cái này thì các người không biết rồi. Thật ra Sở ca ca chính là thiên tài, xuất hiện chấn động giới thương mại 10 năm trước, là cường long chân chính, có thể nghiền nát 4 đại gia tộc. Khó trách Đoạn Chỉ Yên lại bằng lòng hạ thấp thân phận mà bám theo. Hóa ra Sở Lăng Phong này lại có một quá khứ huyền thoại như vậy, phong hồi lộ chuyển. Không ngờ thiên tài như vậy lại xuất hiện ở Hải Thành. Ông nội ngươi, khó trách lúc trước khi ta gặp Sở tiên sinh, ta đã cảm thấy trên người hắn có một khí chất phi phàm. Không ngờ lại chính là người 10 năm trước khuấy đảo phong vân giới thương mại Thượng Kinh, đảo trời lật biển, giờ đang ở ngay trước mặt ta. Sở tiên sinh, Mộ lão, ngươi quá lời rồi. Nói ra thì ta còn phải cảm ơn ngươi. Nếu không phải nhờ ngươi, ta cũng không thể đưa Sở tiên sinh vào Mộ Thị. Hai cha con các người cũng coi như đã làm một việc tốt cho giới thương mại Hải Thành. Sự lợi hại của Sở ca ca, ngay cả ông nội nhìn thấy cũng phải kiêng dè 3 phần. Quách Hạo, các người bây giờ còn cảm thấy đã nắm rõ tình hình của ta chưa? Sự ngu xuẩn của các người chỉ khiến Quách gia càng lún càng sâu. Hay lắm. Chó nhà có tăng nói năng đúng là mạnh miệng. Sở đại thiếu gia, đã lâu không gặp. Phương thiếu gia, ngươi cuối cùng cũng đến rồi. Cái này hình như không giống với kế hoạch chúng ta đã bàn bạc trước đó lắm. Không sao, chỉ mới bắt đầu thôi. Vở kịch hay còn ở phía sau. Phương Thiên Họa, sao ngươi lại tới đây? Yên Nhi, ta đến đón ngươi về nhà. Ta không về.
Ta vất vả lắm mới tìm được Sở ca ca. Ta muốn ở cùng hắn. Sở Lăng Phong, các người đây là sao vậy? Quan hệ tay ba sao? Mộ tổng, người ghen rồi. Nói bậy bạ gì đó. Ta không đi. Sở ca ca là vị hôn phu của ta, ta sẽ không rời xa hắn. Yên Nhi, ngươi bị hắn lừa rồi. Sở Lăng Phong căn bản không thích ngươi. Hắn đang lừa gạt ngươi. Hôn ước đó là giả, là đoạn lão gia tử dùng thủ đoạn của lão. Cho dù như vậy, ta cũng muốn ở bên hắn. Phương Thiên Họa, ta cảnh cáo ngươi, cất giấu cái tâm tư xấu xa đó của ngươi đi. Sở Lăng Phong, 10 năm rồi, ngươi vẫn âm hồn bất tán như vậy. Nếu đã như vậy, hôm nay chúng ta làm một trận sống còn đi. Sống còn sao? Ta lần này đến chính là muốn triệt để tiêu diệt ngươi. Phương công tử, ngươi nói lời này e là quá coi thường người khác rồi. Đây là Hải Thành, không phải Thượng Kinh. Ngươi ngang nhiên như vậy e là có chút vượt quá giới hạn rồi. Mộ thị, ngươi lấy đâu ra cái khí phách mà nói chuyện với ta như vậy? Xem ra đả kích đối với các ngươi vẫn chưa đủ. Nói như vậy, tổn thất trước đó là... Đúng vậy, có thể thâm nhập sâu như vậy cũng chỉ có người Thượng Kinh mới làm được. Hai cổ đông đứng sau Mộ thị, ước chừng cũng là bị hắn xúi giục, lén lút đâm sau lưng. Kẻ tiểu nhân bị ổi. Thương trường vốn dĩ là đấu đá lẫn nhau. Những điều này không cần ta phải nói lại với ngươi chứ. Ngươi, Phương Thiên Họa, thế lực của Phương gia các ngươi 10 cái Mộ thị cũng không bằng. Không cần phải dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy chứ. Thế giới này vốn dĩ là kẻ thắng làm vua. Ngươi có tư cách gì nói đạo lý với ta? Đúng vậy, tìm hai nữ nhân chống lưng cho ngươi tính là cái gì? Sở tiên sinh là người của Mộ thị ta, ta chống lưng cho hắn là lẽ đương nhiên. Thật không ngờ, một tên phế vật chạy từ Thượng Kinh tới, đến Hải Thành lại trở thành miếng bánh ngon. Trong mắt ta, Mộ thị chỉ là con kiến hôi. Ngươi không sợ chôn cùng hắn sao? Phương công tử, Phương gia các ngươi thế lực lớn mạnh, trong thương giới một tay che trời. Nhưng ta nói cho ngươi biết, Mộ Dư Hòa ta cũng không phải dễ bắt nạt. Nếu ngươi dám động vào Mộ gia ta, ta không ngại huyết chiến đến cùng với ngươi. Huyết chiến đến cùng? Sở Lăng Phong đã cho ngươi uống bộ mê thuốc lú gì rồi, có thể khiến ngươi không tiếc đánh cược cả Mộ thị, cũng bảo vệ hắn chu toàn. Yên Nhi, ngươi thấy rồi chứ, Sở Lăng Phong đa tình như vậy, ngươi đối xử với hắn như vậy, hắn không xứng. Ngươi thật đúng là giỏi chia rẽ ly gián. Chẳng trách 10 năm trôi qua, ngươi vẫn hận Sở tiên sinh như vậy. Hóa ra hắn là tâm ma trong lòng ngươi. Ngươi im miệng, ngươi biết cái gì? Ta làm sao không biết? Ta là phận nữ nhi, nàng nghĩ thế nào ta đều biết. Kẻ lòng dạ hẹp hòi như ngươi, ta là Đoạn tiểu thư cũng chắc chắn sẽ không chọn ngươi. Đồ tiện nhân, hôm nay ta sẽ diệt Mộ thị các ngươi. Ta chọc trúng chỗ đau của ngươi rồi sao? Có gan thì ngươi cứ thử xem. Mộ tổng, đừng xúc động. Ta biết ngươi vì ta, nhưng không thể vì ta mà hủy hoại tâm huyết 50 năm của Mộ lão. Cũng coi như ngươi còn có lương tâm. Vậy thì ngoan ngoãn theo ta về Thượng Kinh, từ nay không đặt chân vào thương giới nửa bước. Tứ đại gia tộc chúng ta có thể bảo đảm ngươi cả đời bình an. Phương Thiên Họa, ngươi không thấy lời ngươi nói rất buồn cười sao? Từ lúc bước vào đây đã hạ thấp ta đến mức không còn gì, đến bây giờ vẫn đưa ra điều kiện như vậy. Nói cho cùng, các ngươi vẫn sợ ta vùng lên, gây ra mối đe dọa cho các ngươi. Đây là mệnh lệnh nội bộ. Nếu ngươi nghe lời, làm theo mọi thứ, thì tự nhiên sẽ bình an vô sự. Nếu ngươi không làm theo, ta không tiếc đem cả thương giới Hải Thành chôn cùng ngươi. Được thôi, ta tiếp nhận khiêu chiến của ngươi. Tốt lắm, đây là do ngươi tự chọn. Từ hôm nay, 3 chữ Sở Lăng Phong sẽ biến mất khỏi toàn bộ thương giới, còn ngươi sẽ trở thành tội nhân của toàn bộ thương giới. Sở ca ca, chúng ta không đấu lại bọn họ đâu. Chỉ cần huynh đáp ứng không đặt chân vào thương giới nữa, ông nội ta sẽ không nhắm vào huynh đâu. Muốn ta là một tên tù nhân mất tự do, nằm mơ giữa ban ngày,
Từ hôm nay, Sở Lăng Phong ta tuyên chiến với toàn bộ thương giới thượng kinh. Chỉ cần ta còn một hơi thở, sẽ quyết chiến đến cùng. Sở tiên sinh nghĩ thế nào vậy? Dù hắn là thiên chi kiêu tử, nhưng dù sao cũng chỉ có một mình. Đừng nói là tứ đại gia tộc, cho dù là Phương gia, hắn cũng không thể làm tổn hại chút nào. Xong rồi. Đây chẳng phải rõ ràng định kéo cả giới thương nghiệp Hải Thành chúng ta xuống nước sao? Sở tiên sinh, quyết định của ngươi liên quan đến sự sống còn của thương giới Hải Thành. Ngươi không thể ích kỷ như vậy. Muốn ngỏm thì đổi chỗ khác đi. Đừng ở Hải Thành, chúng ta không chơi nổi. Họ Sở, ngươi thấy chưa? Không ai trả giá cho sự ích kỷ của ngươi đâu. Ngươi tiêu chắc rồi. Mộ tổng, Sở Lăng Phong khăng khăng làm theo ý mình, không bằng giao hắn cho thượng kinh. Như vậy cũng có thể bảo toàn cơ nghiệp của Mộ thị chúng ta. Ngu xuẩn, ngươi thật sự cho rằng giao Sở Lăng Phong ra là có thể cùng người của tứ đại gia tộc bắt tay giảng hòa sao? Mục đích thực sự của bọn họ là toàn bộ Hải Thành, định kéo cả giới thương nghiệp Hải Thành chúng ta xuống nước. Chư vị, nghe ta khuyên một câu. Hiện tại, Phương công tử đang công khai khiêu khích. Chúng ta nên đứng về phía Sở công tử, cùng nhau chống lại kẻ địch. Mộ lão gia tử, ngươi nói thật nhẹ nhàng. Ngươi sẽ không nghĩ rằng tất cả mọi người có mặt hôm nay đều là người của Mộ thị chứ? E rằng trong mắt ông, bọn họ cũng chỉ là bia đỡ đạn thôi. Đừng nói bậy. Nếu ông nội ta đã nói rồi, thì nhất định sẽ bảo đảm an toàn cho mọi người. Chỉ là một bên tình nguyện thôi. Thực lực của Phương gia ai cũng thấy rõ. Ai mà không biết thực lực của Phương gia chứ? Còn Mộ gia các người lại không tự lượng sức mình. Kẻ không tự lượng sức mình thì ta là một trong số đó. Ta đại diện cho Hắc Kim quốc tế. Những người đứng đầu thương giới Hải Thành đều đã đạt được sự đồng thuận. Như vậy vẫn chưa đủ sao? Hắc Kim quốc tế, ta nghe nói các người gần đây đang rất nổi, cũng có chút thực lực. Sao không hợp tác với thượng kinh chúng ta? Như vậy, biến thù thành bạn, chẳng phải sẽ có lợi hơn cho các người sao? Phương công tử, ngươi đánh giá hắn quá cao rồi. Hắn chỉ là một con cún, đằng sau hắn còn có người khác. Thành tổng, họ Thành kia, ngươi dám động thủ với ta? Hiện tại ta là người của Phương thiếu gia. Ngươi làm vậy, chẳng lẽ là muốn đối đầu với Phương gia sao? Ngươi cũng quá đề cao bản thân rồi. Trong mắt tứ đại gia tộc, hai cha con các ngươi còn không bằng một con cún. Ngươi đừng tưởng mình khá hơn được. Phải, ta là một con cún, nhưng ta là một con cún tốt. Hơn nữa, chủ nhân của ta đang ở đây. Ta xem ai còn dám nói ta tự ý quyết định. Chủ nhân đang ở đây. Ý gì? Thiếu gia, sự đã đến nước này, ta không thể không nói. Sở tiên sinh chính là chủ nhân của ta. Hắn chính là người nắm quyền cuối cùng của Hắc Kim quốc tế. Không thể nào. Quách Hạo, với cái trí thông minh của ngươi thì nên sớm về nhà chơi đồ hàng đi thôi. Lần trước ta đã ám chỉ rõ ràng rồi. Ngươi từng là quản lý cấp cao của Hắc Kim, thế mà ngươi lại không nhận ra. Ngươi đúng là đồ ngu ngốc. Khó trách ngươi chỉ là một kẻ bị người ta lợi dụng. Ngươi, ta nhớ ra rồi. Ta đã nói là hình như đã gặp ngươi ở đâu đó rồi. Ngươi là quản gia của Sở Lăng Phong phải không? Phương công tử, hôm nay ngươi đến đây cũng đã đủ oai phong rồi. Ta khuyên ngươi nên tự biết thân biết phận, kẻo bị người ta đập vỡ đầu. Về không biết ăn nói thế nào. Sở Lăng Phong, ngươi sớm thừa nhận thì chẳng phải mọi chuyện đều êm đẹp sao? Mộ tổng, ta không cố ý giấu ngươi, chỉ là thời điểm chưa đến. Kế hoạch của ta vẫn chưa thành hình. Được, lần này ta tha thứ cho ngươi, chút nữa rồi tính sổ với ngươi. Quả đúng là người giỏi còn có người giỏi hơn, núi cao còn có núi cao hơn. Sở tiên sinh quả thật là người liệu sự như thần. Ta thật sự bội phục. Nếu ta đoán không lầm, cảnh tượng hôm nay cũng nằm trong dự liệu của ngươi. Mộ lão nói đùa rồi. Đối phó với loại người này cũng không cần phải tính toán gì. Nực cười quá Sở Lăng Phong. Khẩu khí của ngươi có phải quá lớn rồi không?
Ta khuyên ngươi, cơ hội chỉ có một lần, ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Vậy hôm nay ta khuyên ngươi một câu, ngay lập tức cụp đuôi lại, cút về Thượng Kinh. Nếu không hôm nay chính là ngày diệt vong của Phương gia các ngươi. Nếu ngươi đã chán sống đến vậy, ta nhất định sẽ thành toàn cho ngươi. Thông báo cho Phương gia bản bộ, bất kể giá nào, trong vòng 1 phút khiến Hắc Kim tập đoàn phá sản. Vâng. Phương Thiên Họa, ngươi quá đáng lắm rồi. Sở ca ca khó khăn lắm mới gây dựng lại sự nghiệp, ngươi nhất định phải dồn người ta vào đường cùng sao? Yên Nhi, ta làm như vậy chính là để cho ngươi biết, Sở Lăng Phong hắn căn bản không xứng với ngươi. Ai cần ngươi tự mình đa tình chứ? Người ta thích chỉ có một mình Sở ca ca thôi. Sở Lăng Phong, yên tâm, Mộ thị chúng ta sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Ta bây giờ sẽ gọi điện thoại liên hệ với Mộ thị để chi viện cho Hắc Kim. Mộ tổng, không cần đâu, đây là chuyện của ta. Ta muốn cho bọn họ thua tâm phục khẩu phục. Sở Lăng Phong, đến lúc này rồi, ngươi còn có thể đứng đây thản nhiên như vậy, nói năng ngông cuồng. 1 phút đã đến rồi. Sao ta không nghe được tin ta phá sản nhỉ? Ngươi vội cái gì? Bây giờ thắng bại đã định, kéo dài thêm chút thời gian thì có sao đâu. Công tử, không ổn rồi. Tài sản của Phương gia bị phong tỏa toàn bộ, đã phá sản rồi. Ngươi nói cái gì? Phương gia ta là một trong tứ đại gia tộc, sao có thể nhanh như vậy mà phá sản được? Công tử, là thật đó. Phương gia đã không thể xoay chuyển tình thế rồi. Phương công tử, chuyện gì vậy? Đậu phộng nó, làm sao ta biết chứ? Đủ rồi, kết quả sự việc đã rất rõ ràng rồi. Chẳng lẽ ngươi không muốn nói gì sao? Sở Lăng Phong, ngươi đã làm gì? Ta chỉ dự đoán được dự đoán của ngươi thôi. Từ hôm nay trở đi, chỉ cần là lĩnh vực mà Phương gia các ngươi có liên quan đến, toàn bộ tài sản thượng nguồn hạ nguồn đều do Hắc Kim chúng ta tiếp quản. 10 năm, cho dù ngươi có gây dựng lại sự nghiệp, sao ngươi có thể phát triển nhanh như vậy được? Phương công tử, làm ăn vốn dĩ chính là ngươi lừa ta gạt. Đây chính là lời ngươi nói. Chúng ta chỉ gậy ông đập lưng ông thôi. Sở Lăng Phong, tại sao ngươi chỗ nào cũng hơn ta một bậc? Phương Thiên Họa, bây giờ Phương gia đã trở thành cục diện này rồi, thắng bại đối với ngươi mà nói thật sự quan trọng đến vậy sao? Yên Nhi, ta làm tất cả những điều này đều là vì muội, đều là vì muốn được ở bên muội. Chỉ cần muội ở bên ta, ta làm gì cũng được. Muội đáp ứng ta được không? Ta cầu xin muội. Ngươi muốn làm gì? Phương Thiên Họa, 10 năm trước, các ngươi 4 đại gia tộc liên kết lại, khiến nhà ta tan cửa nát nhà. Hôm nay, ta cũng muốn cho ngươi nếm thử mùi vị này là như thế nào. Chỉ cần ngươi tha cho ta một mạng, ta sẽ không tiết lộ hành tung của ngươi. Phương Thiên Họa, ngươi đang nằm mơ giữa ban ngày sao? Tình cảnh hiện tại của ngươi, cho dù trở về Thượng Kinh, cũng chỉ sẽ trở thành trò cười cho người khác. Phương gia đã diệt vong, các ngươi đã không còn át chủ bài nào nữa, càng không có tư cách để nói điều kiện với Sở tiên sinh. Trò chơi này, các ngươi thua rồi. Sở Lăng Phong, cho dù là như vậy, đám người đó cũng sẽ không buông tha cho ngươi. Ngươi không thể thắng được. Phương Thiên Họa, vậy thì cứ để bọn chúng đến đây. Năm đó 4 lão già này cũng không giữ được ta. Ai cho ngươi lá gan dám một mình đến đây? Hôm nay ta tha cho ngươi một mạng, để ngươi về báo cáo, nói cho bọn chúng biết trận chiến này không đổ máu không dừng lại. Phương Thiên Họa, hiện tại đối với 3 nhà còn lại, ngươi đã không còn bất kỳ giá trị nào. Trở về rồi tự cầu nhiều phúc đi. Tiễn khách. Đừng chạm vào ta, ta tự đi được. Nhớ kỹ cho ta sẽ còn quay lại. Phương công tử, ngươi không thể đi như vậy được. Nếu ngươi đi rồi, 2 cha con chúng ta phải làm sao? Cút. Phương công tử, chẳng phải ngươi nói sẽ bảo vệ Quách gia chúng ta sao? 2 người các ngươi tỉnh lại đi. Nhà hắn còn lo chưa xong, làm sao mà lo cho các ngươi được? Ta thấy 2 cha con Quách thị này
Đúng là tự lấy đá đập chân mình. Thật nực cười. Thật là nỗi nhục của Hải Thành. Mọi người, nếu không phải hai người bọn họ cấu kết với Thượng Kinh thì làm sao có nhiều chuyện rắc rối như vậy. Nên trục xuất hai người bọn họ ra khỏi đây. Trục xuất. Trục xuất khỏi Hải Thành. Sở tiên sinh, ta cầu xin ngươi rủ lòng thương, tha cho chúng ta đi. Ta xin bồi thường và xin lỗi ngươi. Tha cho chúng ta. Tha cho ngươi. Ngươi hỏi những người ở đây xem họ có đồng ý không? Sở Lăng Phong núp ở phía sau, giả nai ăn thịt hổ. Ngươi tính là nam nhân gì? Quách Hạo, ta cho ngươi biết thân phận của ta là đã đủ nể mặt ngươi rồi. Đừng được voi đòi tiên. Câm miệng. Sở tiên sinh, người xem, hiện tại hai cha con chúng ta đều quỳ xuống xin lỗi ngươi rồi. Ta cầu xin ngươi, cầu xin các ngươi tha cho ta đi. Sáng mai ta sẽ... Không, hôm nay, ngay đêm nay chúng ta liền nhanh chóng rời khỏi Hải Thành. Từ nay về sau không bao giờ lộ diện nữa, sẽ không ảnh hưởng đến ngươi nữa. Ngươi ngây ra đó làm gì? Còn không mau bồi lễ tạ lỗi. Nói mình sai rồi, mau nhận lỗi. Nhận lỗi. Sở tiên sinh, ta sai rồi. Ngươi nói gì? Ta nói ta sai rồi. Không nghe thấy. Ta nói ta sai rồi. Chư vị, mọi người nghĩ ta nên tha cho bọn họ không? Không thể tha. Ta Mộ Dư Hòa, đại diện Mộ thị, sẽ vĩnh viễn phòng sát hai cha con các người, trục xuất khỏi thương giới. Triệu thị tán thành, Vương thị tán thành, Trương thị tán thành. Vừa rồi ngươi còn cùng phe với ta mà. Người đâu, lôi bọn họ ra ngoài. Loan tin chuyện hôm nay ra khắp thương giới, cho bọn họ biết đây chính là kết cục của việc đối đầu với Sở tiên sinh. Sở Lăng Phong, ngươi chơi ta tiêu rồi. Được. Quả là Tiềm Long xuất nguyên. Ngủ đông xong sẽ bay vút lên trời. Thương giới Hải Thành chúng ta hoan nghênh Sở tiên sinh gia nhập, là vinh hạnh của chúng ta. Nhưng mà sau chuyện này, Thượng Kinh chắc chắn sẽ không để yên. Chúng ta vẫn nên cảnh giác thì hơn. Mộ lão, người thật sự cho rằng trong tay có Sở ca ca làm át chủ bài là có thể đối đầu với tứ đại gia tộc? Đoạn tiểu thư, lời này của ngươi là có ý gì? Đúng rồi, ngươi là thiên kim tiểu thư của Đoạn gia Thượng Kinh. Lợi ích của tứ đại gia tộc đều có liên quan mật thiết đến ngươi. Chẳng lẽ bây giờ ngươi muốn đại diện Đoạn gia tuyên chiến với chúng ta? Ta chỉ muốn bảo vệ Sở ca ca. Ta không muốn tâm huyết mười mấy năm của hắn bởi vì mấy người mà đổ sông đổ bể. Đoạn tiểu thư, ý ngươi nói, ta đại khái có thể đoán ra được. Ngươi muốn nói tứ đại gia tộc Thượng Kinh đằng sau còn có cao nhân. Không sai, đằng sau tứ đại gia tộc quả thật có người khác. Hơn nữa thân phận của hắn vượt ngoài sức tưởng tượng của các người. Ta không muốn vì những người như các ngươi mà lôi Sở ca ca xuống nước. Nói cho cùng, ngươi vẫn muốn dằn mặt chúng ta. Hôm nay ta nể mặt ngươi đứng về phía Sở tiên sinh nên ta mới đối xử với ngươi bằng lễ nghi. Nhưng nếu ngươi còn nói những lời này nữa thì đừng trách ta trở mặt ngay tại chỗ. Sở ca ca, ngươi cùng ta về Thượng Kinh đi. Đoạn tiểu thư, nếu ngươi tự mình đi thì thôi. Hắn là người nắm quyền Hắc Kim tập đoàn, lại là cố vấn cấp cao của Bộ thị ta. Tại sao ngươi lại sai khiến hắn? Hơn nữa hắn và tứ đại gia tộc có mối thù máu. Ngươi như vậy thì đặt Sở tiên sinh vào đâu? Sở ca ca, ta chỉ muốn bảo vệ ngươi. Sở Lăng Phong, nếu ngươi dám đi theo cô ta, ta sẽ coi thường ngươi cả đời. Được rồi, ta tự có quyết định, nói mau. Chị yên, ta sẽ không cùng ngươi về Thượng Kinh. Ngươi hãy về nói với tứ đại gia tộc rằng bọn họ nếu dám đến xâm phạm, ta nhất định sẽ theo hầu tới cùng. Thôi được rồi, ngươi mau về đi. Được. Nếu ngươi đã quyết định rồi thì ta cũng không miễn cưỡng. Nhưng ngươi đừng quên, ta cũng là người của tứ đại gia tộc. Ta sẽ khiến ngươi tâm cam tình nguyện quay về bên ta.
Sở tiên sinh quả nhiên đại nghĩa, chúng ta nhất định nguyện đi theo. Vậy sau này thương giới Hải Thành sẽ hoàn toàn dựa vào Sở tiên sinh. Ông nội, vừa rồi đoạn chị Yên nói, người đứng sau tứ đại gia tộc, hình như người có quen biết. Ta cũng chỉ là mấy năm gần đây mới nhận ra. Tứ đại gia tộc phát triển nhanh như vậy là do có một người thần bí đứng sau. Theo cách gọi của giới thương nhân, người này được gọi là vô danh. Vị vô danh này, người thật sự không quen biết sao? Không quen biết. Ngay cả tứ đại gia tộc ở Thượng Kinh cũng chưa từng gặp hắn. Điều đáng sợ hơn là người này dường như đang ẩn náu tại Hải Thành. Cái gì? Mộ lão, ngài không đùa chứ? Kẻ có tài thao túng quyền lực ngập trời như vậy sao lại ở Hải Thành? Ta không đùa. Người này đang ở tầng cao nhất của Trung ương quảng trường. Tầng cao nhất của Trung ương quảng trường. Đó chẳng phải là nơi ngươi và Sở Lăng Phong đối đầu sao? Hơn nữa, cả tầng cao nhất chẳng phải đều là của ngươi sao? Sao ngươi lại không biết? Tuy nói vậy, nhưng ở tầng cao nhất của Trung ương quảng trường có một căn phòng chưa từng được mở ra cho người ngoài. Và chìa khóa của căn phòng này nằm ở ngay phía trên trung tâm của tầng cao nhất. Là tấm thẻ vàng Tôn Long đang được treo lên. Chỉ có nó mới có thể mở được căn phòng này. Tuy ta đã chiếm giữ nơi đó mấy chục năm, nhưng ta không có tư cách chạm vào thứ này. Chỉ có vô danh mới có quyền mở nó. Nhưng nếu vì chuyện này mà lôi vô danh tiên sinh ra, thì chúng ta tốt nhất nên nghĩ ra một kế sách vẹn toàn. Mộ lão, ngươi không cần lo lắng. Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Phạm vào ta sẽ cho chúng thấy. Phế vật, vậy mà lại để Sở Lăng Phong qua mặt chúng ta. Ta giao Phương ra cho ngươi, thật đúng là mù mắt rồi. Phương huynh, đừng thô lỗ như vậy. Hậu bối cần thời gian để trưởng thành. Chỉ là phạm chút sai lầm nhỏ, không đến mức sai lầm nhỏ. Nếu không phải tên tiểu tử thối tha này sơ suất, thì Phương gia chúng ta có rơi vào tình cảnh này sao? Cơ nghiệp to lớn bị hủy hoại trong chớp mắt, người bảo ta làm sao ngồi yên được. Tứ đại gia tộc chúng ta kết giao nhiều năm, nay Phương gia gặp nạn, làm sao chúng ta có thể khoanh tay đứng nhìn? Yên tâm đi. Xem ra tên nghiệt chủng nhà họ Sở kia cũng có chút bản lĩnh. Sự đã đến nước này, hãy mời vị vô danh tiên sinh thần bí kia xuất sơn đi. Chúng ta và hắn ta ràng buộc lợi ích. Hắn sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Mạnh lão nói không sai. Chị Yên, ngươi đến thăm ta, phải không? Một kẻ thất bại thảm hại thì cút xa cho khuất mắt ta. Yên Nhi, hôm nay ngươi sao vậy? Có vẻ không vui. Ông, ta không có buồn. Hôm nay ta đến là có một thỉnh cầu. Việc thỉnh vô danh tiên sinh xuất sơn không bằng giao cho ta. Yên Nhi, ngươi đừng có nói đùa. Ai nói ta nói đùa? Nay tứ đại gia tộc gặp nạn, thân là hậu bối, ta sao có thể khoanh tay đứng nhìn? Phải biết rằng thiên tài trên đời này đâu chỉ có mình Sở Lăng Phong. Yên Nhi, cuối cùng ngươi cũng đã nghĩ thông. Năng lực của ngươi không thua kém bất kỳ ai. Sở Lăng Phong căn bản không xứng. Vậy thì ngươi hãy đích thân đến Hải Thành một chuyến, thỉnh vô danh xuất sơn, dẫn theo tên phế vật này luôn đi. Dù sao ở bên cạnh ngươi, nó cũng có thể chạy vặt. Đúng, hãy mang ta theo, cho ta cơ hội chuộc lỗi. Sở Lăng Phong, ngươi là của ta, ai cũng không cướp được. Ta sẽ đánh gục tất cả sự kiêu ngạo của ngươi, rồi sau đó sẽ trói chặt ngươi, giữ bên cạnh ta. Thiếu gia, dạo này nhiều chuyện xảy ra, ngươi phải chú ý sức khỏe. Không sao, có lẽ là có kẻ nào đó nói xấu ta. Đúng rồi, có phát hiện gì không? Có tin mật báo từ Nhãn Tuyến. Trợ lý của Mộ Dư Hòa, Mạnh Vãn đã bay đến Thượng Kinh đêm qua. E rằng cô ta sắp phản bội Hải Thành. Còn nữa, ngươi từng nói về người con gái bị Mạnh gia ruồng bỏ, có khi nào chính là cô ta không? Phải hay không thì có quan trọng gì? Cô ta chỉ là một con tốt nhỏ trên bàn cờ thôi, không thể làm nên sóng gió gì. Ván này ta vẫn nắm chắc phần thắng. Mộ Dư Hòa,
Lăng Phong, mau tới đây, xảy ra chuyện rồi. Xảy ra chuyện gì? Không có chuyện gì cả. Chỉ là muốn gặp ngươi, không được sao? Mộ tổng, ta vội vàng chạy đến đây. Kết quả là chỉ có vậy. Được rồi, ta nói cho ngươi biết. Ta nghĩ chúng ta nên đi tìm Vô Danh tiên sinh trước. Nhỡ đâu hắn đứng về phía chúng ta, thì Hải Thành chẳng phải sẽ được cứu sao? Sao có thể? Hắn và tứ đại gia tộc có quan hệ lợi ích. Làm sao hắn lại chịu gặp chúng ta? Cứ thử xem sao. Sở đại thiếu gia, thủ đoạn cao thật. Trưởng công chúa của Mộ thị lạnh lùng băng giá, không ngờ lại nhanh chóng bị ngươi chinh phục. Phương Thiên Họa, sao lại là ngươi nữa? Bài học lần trước vẫn chưa đủ sao? Còn cún ghẻ nhà ngươi thật ra như đỉa. Chị Yên, sao ngươi lại đi cùng với hắn ta? Phương Thiên Họa là loại người gì? Ngươi không rõ sao? Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Ta thật lòng với Yên Nhi, không giống như ngươi thay lòng đổi dạ. Sở Lăng Phong, ta đi cùng ai, liên quan gì đến ngươi? Yêu mà không được, lấy lùi làm tiến. Ý gì? Sở Lăng Phong, ngươi đứng trước tình cảm, ngu ngốc thật đấy. Đoạn Chỉ Yên, ngươi và ta đều là nữ nhân, cảm giác của ngươi ta hiểu rất rõ, nhưng ngươi như vậy sẽ tự làm tổn thương mình. Thật sự không đáng. Ai nói không đáng? Chỉ cần có thể đạt được mục đích, ta làm gì cũng cam tâm tình nguyện. Mộ Dư Hòa, ngươi có ý gì? Yên Nhi, đây gọi là giác ngộ. Cô ấy rất rõ ràng ta đối với cô ấy như thế nào. Ta sẽ dùng hành động thực tế để chứng minh với cô ấy. Cô ấy đi theo ta là không sai. Có tự tin là chuyện tốt. Chỉ sợ đến cuối cùng vẫn là một mảnh trống không. Chị Yên, chúng ta là bạn bè từ nhỏ đến lớn. Phương Thiên Họa, người này không đáng phó thác. Ta nghĩ ngươi nên cân nhắc cho kỹ. Nếu hôm nay ngươi đã đưa ra lựa chọn, ta hy vọng sau này ngươi đừng hối hận. Đoạn Chỉ Yên, nếu ngươi đã chọn quay về gia tộc, vậy thì sau này ngươi chính là kẻ thù của ta và Sở Lăng Phong. Ngày sau gặp lại, nhất định sẽ tranh giành sống mái. Tốt, đúng ý ta. Chắc hẳn hôm nay các người đến Trung ương quảng trường này cũng là vì muốn mời Vô Danh tiên sinh xuất sơn phải không? Việc gì phải nói với ngươi. Vô Danh tiên sinh và lợi ích của 4 đại gia tộc chúng ta ràng buộc rất sâu. Hắn sẽ không gặp các người đâu. Muốn mời hắn xuất sơn, các người quả là nằm mơ giữa ban ngày. Đúng vậy, chúng ta đã hẹn trước với Vô Danh tiên sinh rồi. Hôm nay đến chính là để mời hắn xuất sơn. Vì vậy ta khuyên các người vẫn nên quay về đi. Vô Danh tiên sinh sẽ không gặp các người đâu. Hải Thành sắp diệt vong rồi. Mộ thị và Hắc Kim sớm muộn gì cũng sẽ trở thành vong hồn dưới chân của 4 đại gia tộc. Làm sao bây giờ, Sở Lăng Phong? Lỡ như Vô Danh tiên sinh thật sự xuất sơn thì thật sự không có sức chống đỡ. Ngươi về báo cho Mộ lão, ta đi theo bọn họ. Đợi tin ta. Quả nhiên mắc câu. Mọi thứ đều nằm trong dự liệu. Thành Nham, đến lượt ngươi xuất hiện. Vãn bối thượng kinh Đoạn thị, Đoạn Chỉ Yên, cầu kiến. Vãn bối cầu kiến. Vô Danh tiên sinh, chúng ta là hậu bối của 4 đại gia tộc. Trước đó đã nói với ngươi, hôm nay đến bái phỏng. Vô Danh tiên sinh, Phương Thiên Họa, ngươi thật là thô lỗ. Nếu ta là Vô Danh tiên sinh, ta cũng sẽ không mở cửa cho ngươi. Sở Lăng Phong, ngươi thật là âm hồn bất tán. Ai quy định ta không thể đến đây? Tòa nhà này chẳng lẽ là của Phương gia ngươi? Sở Lăng Phong, lời ta đã nói rất rõ ràng rồi. Ngươi cứ cố tình đi theo, chẳng lẽ là muốn nghe lén? Chị Yên, mấy ngày không gặp, sao ngươi lại thay đổi thành người khác thế này? Chỉ là ta đã nghĩ thông suốt thôi. Ta trước đây không tiếc bỏ ra 10 năm cũng muốn ở bên cạnh ngươi. Vậy mà ngươi lại đối xử với ta như thế nào? Ta bây giờ sẽ không bao giờ lãng phí thời gian cho ngươi nữa. Đoạn Chỉ Yên, từ nhỏ đến lớn ta vẫn luôn xem ngươi như muội muội. Đừng nói nữa. Bây giờ chúng ta đã là kẻ thù rồi. Nếu ngươi đã nói trận chiến này không đổ máu sẽ không ngừng, thì Đoạn Chỉ Yên ta sẽ đồng hành đến cùng. Bây giờ biết hối hận rồi chứ? Muộn rồi. Ta đã nói với ngươi từ lâu rồi, chỉ có ta mới có thể cho Yên Nhi hạnh phúc. Đợi 4 đại gia tộc chúng ta hủy diệt ngươi hoàn toàn, Phương Thiên Họa ta tự sẽ chứng minh
Ta mạnh hơn ngươi vạn lần. Họa từ miệng mà ra. Tật xấu của ngươi chính là nói quá nhiều. Sở Lăng Phong, nếu ngươi biết điều, bây giờ có phải nên tránh mặt không? Được, ta có thể tránh mặt. Dù sao Vô Danh tiên sinh cũng không có trong phòng. Giả vờ cái gì? Nói như thể ngươi có thiên nhãn vậy. Ngươi đừng hòng phá hoại kế hoạch của chúng ta. 4 đại gia tộc nếu đã thắng ngươi một lần thì có thể thắng ngươi lần thứ hai. Mời Vô Danh tiên sinh xuất sơn đã là chuyện chắc như đinh đóng cột. Ngươi đừng hòng can thiệp vào chúng ta. Không tin thì cứ thử xem. Ta chính là Vô Danh. Các ngươi tìm ta có việc gì? Bị hắn nói trúng rồi. Vô Danh tiên sinh, ngươi thật sự không có trong phòng sao? Đây đâu phải nhà giam. Tại sao ta nhất định phải ở trong phòng? Không ở trong phòng. Vậy ta xin hỏi, ngươi làm sao chứng minh thân phận của mình? Ngươi là cái thá gì? Ngươi còn dám chất vấn ta? Phương Thiên Họa, ngươi ngậm miệng lại cho ta. Yên Nhi, Vô Danh tiên sinh vẫn luôn thần bí khó lường, chúng ta không thể dễ dàng tin tưởng hắn như vậy. Nhỡ đâu hắn là người do Sở Lăng Phong phái tới giả mạo thì sao? Phương Thiên Họa, ngươi thật sự có đầu óc đấy. Nhưng ta không có rảnh rỗi như vậy tìm người giả mạo Vô Danh tiên sinh. Không ngờ 4 đại gia tộc các ngươi lại đầy nghi ngờ đối với ta. Nếu đã không tin tưởng thì việc buôn bán này cũng không thể làm được. Các ngươi đi đi. Tiên sinh, xin dừng bước. Xin thứ lỗi cho sự mạo muội của vãn bối. Chúng ta không cố ý nghi ngờ tiên sinh. Lợi ích của ngươi và 4 đại gia tộc chúng ta liên hệ mật thiết. Chúng ta cũng sợ bị kẻ gian lợi dụng, nên không thể không thận trọng. Được, các ngươi đã vượt qua bài kiểm tra của ta. Không ngờ hậu duệ của 4 đại gia tộc vẫn có đầu óc. Thẻ vàng Tôn Long. Phải, chính là thẻ vàng Tôn Long. Trên đời chỉ có một chiếc, là chìa khóa duy nhất để mở cánh cửa này. Bây giờ các ngươi tin ta rồi chứ? Yên Nhi, chiếc thẻ này chỉ có Vô Danh tiên sinh có quyền sử dụng. Thẻ vàng xuất hiện, chúng ta tất nhiên tin tưởng tiên sinh. Chắc hẳn tiên sinh đã biết mục đích chúng ta đến đây rồi chứ? Không cần nói nhiều, ta đã biết. 3 ngày nữa, tầng cao nhất của Trung ương quảng trường sẽ được mở cửa hoàn toàn. Ta cũng không ngại làm người hòa giải cho các ngươi. Các vị đi đi. Đại kế đã thành. Yên Nhi, giờ thì chúng ta có thể yên tâm rồi. Thấy chưa? Ta đã nói ngươi không thể thắng được. Phương Thiên Họa, ngươi đừng đắc ý quá sớm. Ai là người thắng cuối cùng chưa biết được đâu. Đến lúc này rồi còn cứng miệng. Không sao cả, 3 ngày sau sẽ rõ. Đúng rồi, Mộ thị chắc sắp có chuyện rồi. Không biết Mộ Dư Hòa có thể vượt qua cửa ải này không? Ngươi nói cái gì? Các ngươi làm gì? Mộ tổng đang xử lý công việc, không gặp khách. Ngươi chính là Mộ Dư Hòa. Thướt tha đoan trang, không hề sợ sệt. Mộ đại tiền quả nhiên dạy dỗ được một cháu gái tốt. Không sai. Nếu ta đoán không nhầm, mấy vị chính là lão gia của tứ đại gia tộc. Hôm nay đột ngột đến thăm, Dư Hòa tiếp đón không chu đáo. Mời các vị ngồi. Hôm nay đột ngột tới đây là vì chuyện gì? Mộ tổng, mấy lão già chúng ta đích thân đến đây, đủ để chứng minh thành ý của chúng ta. Vậy ta nói thẳng luôn, cứ nói đừng ngại. Mộ Dư Hòa ta chưa bao giờ giấu giếm điều gì. Tốt lắm. Nha đầu, 4 chúng ta và ông nội ngươi cũng coi như từng có qua lại. Giờ chỉ vì một thằng nhóc mà làm cho tình hình căng thẳng, có phải là làm mất mặt mũi đôi bên không? Vậy theo ý các vị, Dư Hòa nên làm thế nào? Mộ tổng, hiện giờ mộ thị của các người che chở cho một kẻ gây rắc rối sẽ rước họa vào thân đấy. Đúng vậy. Mộ thị tập đoàn dù sao cũng đã bén rễ ở Hải Thành 50 năm rồi. Nếu như vì một kẻ chẳng liên quan gì đến mộ thị mà tan nát thì thật không đáng. Thì ra là vậy. Ý của các vị ta đã hiểu. Xem ra đúng là ta đã làm sai. Người trẻ biết quay đầu là bờ, đó là điều tốt. Ông nội ngươi cũng sẽ lấy làm an ủi. Đúng vậy, đứa trẻ này có thể dạy bảo được. Thằng nhóc họ Sở đối với mộ thị mà nói
Không khác gì một quả bom hẹn giờ. Bỏ hắn đi. Đó chính là lựa chọn đúng đắn nhất. Ta khi nào nói ta muốn bỏ Sở tiên sinh rồi? Nha đầu, ý người là gì? Ta chỉ nói Mộ Dư Hòa đã làm sai. Sai chính là sai ở chỗ không nên khách sáo với các người. Nha đầu, nể mặt ngươi là cháu gái của Mộ đại tiền, mấy người chúng ta mới hạ mình xuống thương lượng với ngươi. Đây là Hải Thành, đây là Mộ thị tập đoàn. Ta nể mặt 4 người là bậc trưởng bối mới không đuổi các người ra ngoài. Ta kính các người một thước, thì đừng có chạm vào giới hạn của ta. Nha đầu, ngươi đang uy hiếp chúng ta sao? Đây không phải uy hiếp. Mộ Dư Hòa ta tuy đạo hạnh chưa sâu, nhưng dù ta có liều mạng, các ngươi cũng đừng hòng toàn mạng mà lui. Ngươi trẻ thật cuồng vọng, cũng thật nực cười. Đợi đến khi Mộ thị diệt vong, ngươi sẽ biết hôm nay ngươi đã làm một quyết định ngu xuẩn đến nhường nào. Thương nhân không bàn về thương trường, lại bày đặt nhân tình đạo nghĩa. Xem ra Sở Lăng Phong tiểu tử này thật sự đã khiến ngươi mê muội rồi. Có bản lĩnh thì cứ thử xem. Không biết nông sâu, ông nội ngươi giao Mộ thị tập đoàn cho ngươi thật sự là một sai lầm, e rằng sẽ khiến chư vị thất vọng rồi. Đây là ý của ông nội ta. Sở Lăng Phong, Mộ thị ta nhất định sẽ bảo vệ. Mơ tưởng hão huyền. Hắn, ngươi không bảo vệ được. Mộ thị, ngươi càng không bảo vệ được. Ta biết tứ đại gia tộc các ngươi thế lực ngập trời, nhưng Mộ thị ta trụ vững 50 năm, tuyệt đối không phải món đồ chơi các ngươi dễ dàng nắm trong tay. Mộ Dư Hòa, chắc hẳn thứ này ngươi rất quen thuộc nhỉ? Ta đã nắm giữ từ lâu những bí mật cốt lõi của Mộ thị các ngươi. Chỉ cần ta động động ngón tay, Mộ thị các ngươi sẽ sụp đổ tan tành. USB này sao lại ở chỗ hắn, Mộ tổng? Sự diệt vong của Mộ thị đã được định đoạt. Mạnh Vãn, ngươi và ta cộng sự nhiều năm như vậy, ta tự cho rằng ta chưa từng bạc đãi ngươi. Không thể nào là ngươi phản bội ta. Bọn họ rốt cuộc cho ngươi lợi ích gì? Mộ tổng, đều tại ngươi quá bất cẩn. Làm tốt lắm, Mạnh Vãn. Ngươi không hổ là hậu duệ của thượng kinh Mạnh thị ta. Ngươi đã quá khen. Ngươi là người của Mạnh gia. Đúng vậy. Tuy ta chỉ là một đứa con gái bị ruồng bỏ, nhưng những năm qua ta vẫn luôn nỗ lực, chính là đang đợi một cơ hội. Chờ đến khi Mộ thị sụp đổ, ta có thể một lần nữa về làm thiên kim tiểu thư của Mạnh gia. Mạnh Vãn, bọn họ đang lợi dụng ngươi. Nếu không ngươi cũng sẽ không lưu lạc đến Hải Thành, trở thành đứa con gái bị ruồng bỏ. Đừng nghe cô ta nói bậy. Vãn Nhi, ngươi chính là cháu gái ngoan của ông nội. Ông nội, ta đương nhiên sẽ không nghe lời cô ta. Trở về Mạnh gia vẫn luôn là giấc mơ của ta. Tất cả mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta. Mộ Dư Hòa, ngươi vì một tên nhóc mà trả giá như vậy, đáng sao? Tốt, rất tốt. Ta không ngờ các ngươi lại tính kế ta sâu như vậy. Là ta sơ suất. USB này chứa đựng tất cả bí mật thương mại của Mộ thị. Hơn nữa, chúng ta cũng nhắm vào Mộ thị mà bày ra một bố cục vẹn toàn. Mộ tổng, nhận thua đi. Bây giờ ngươi cúi đầu quy hàng, biết đâu ta có thể cầu xin ông nội. Đến lúc đó không chỉ có thể bảo toàn Mộ thị, chúng ta còn sẽ để Mộ thị một lần nữa về lại ghế lão đại thương giới Hải Thành. Câm miệng. Kẻ hai mặt như ngươi, bán chủ cầu vinh, không xứng nói chuyện với ta. Nếu đã như vậy, vậy chúng ta cũng không cần thiết còn nể nang tình cảm nữa. Vãn Nhi, ra tay đi. Vâng. Ra tay đi, khiến Mộ thị phá sản. Ta bây giờ lập tức muốn thấy kết quả. Nha đầu, Mộ thị các ngươi rõ ràng có cơ hội tốt để một bước lên trời, lại bị chôn vùi trong tay ngươi. Đáng tiếc. Đoạn lão đầu, tất cả bộ mặt giả nhân giả nghĩa của ngươi đi. Sinh tử của Mộ thị còn chưa đến lượt các ngươi quyết định. 10 năm rồi, khí chất của tiểu tử họ Sở này lại càng thêm mạnh mẽ. Xem ra mời vô danh tiên sinh xuất sơn
là một quyết định đúng đắn. Đối phó với loại kỳ tài này, chung quy không thể sơ suất. 4 lão đầu này sống cũng thật lâu. Ta vĩnh viễn không quên được tội ác tày trời mà các ngươi đã gây ra cho cha mẹ ta. Lần này, ân oán mới cũ, chúng ta cùng tính sổ. Sở tiểu tử, ngươi cuối cùng cũng xuất hiện. 10 năm không gặp, chắc hẳn đã tiến bộ rất nhiều. Đoạn lão đầu, giữa ngươi và ta không cần phải khách sáo giả tạo. Sự xuất hiện của ta chẳng phải đúng ý ngươi sao? Tiểu tử, thiên đàng có lối không đi, địa ngục không cửa cứ vào. Thật nực cười. Mấy lão già các ngươi vẫn hèn hạ như ngày nào, không thể trực tiếp ra tay với ta, liền đánh chủ ý lên người khác. Tứ đại gia tộc vẫn không hề thay đổi. Vậy thì sao? Lấy bất biến, ứng vạn biến. Đối phó với một tên nhóc miệng còn hôi sữa vừa đủ. Thật đúng là không biết rút kinh nghiệm. Mấy người các ngươi có phải đã quên nỗi sợ 10 năm trước bị ta khống chế rồi phải không? Chuyện cũ năm xưa đừng nên nhắc lại. Sở ra các ngươi năm đó dù có huy hoàng đến đâu, sự việc đến bây giờ cũng bị chúng ta đánh cho phải bỏ xứ mà đi. Đúng vậy. Năm đó là ta thua. Ta thua vì năm đó ta quá ngây thơ, tin vào những lời ma quỷ của các ngươi. Năm đó ta một mình đưa cả Sở ra lên đỉnh cao. Nếu không phải các ngươi ngấm ngầm giở trò sau lưng, Sở ra đã sớm thống nhất thương giới rồi. Phải trách là do ngươi quá dễ tin người. Thượng kinh tuyệt đối không cho phép một nhà độc đại. Năm đó ngươi quá mức nóng vội, cắt đứt chính là đường lui của chúng ta. Ta vốn tưởng Sở Lăng Phong là bị người ta hãm hại, không ngờ nguyên nhân trong đó lại phức tạp đến vậy. Vậy nên nói, thiện cận vẫn là các ngươi. Hối hận vì năm đó ta quá nhân từ, không diệt trừ các ngươi ngay lập tức. Nói khoác không biết ngượng. Sự việc đến nước này, ngươi không thấy quá muộn rồi sao? Đương nhiên là không muộn. Chỉ là các ngươi tuổi đã cao, ta sẽ cho các ngươi ngỏm được minh bạch. Thật nực cười, Sở tiểu tử. Cho dù ngươi là thiên tài, thì tình cảnh hiện tại của ngươi có thể làm gì được chúng ta? Ta biết Hắc Kim quốc tế của ngươi quy mô không nhỏ, nhưng so với tứ đại gia tộc chúng ta, ngươi chẳng là cái đinh gì. Nếu đã chắc chắn như vậy, chắc hẳn Mộ thị tập đoàn đã là vật trong túi của các ngươi rồi. Tiểu tử đừng có nói bóng nói gió. Một Mộ thị còn chưa đủ để bọn ta bận tâm. Vãn Nhi, sự việc thế nào rồi? Có phải là đã kết thúc rồi không? Mạnh Vãn, ta đang hỏi ngươi đó. Rốt cuộc là tình huống gì? Ông nội, Mộ thị không hề chịu đả kích, ngược lại là Mạnh gia tổn thất nặng nề. Cái gì? Rốt cuộc chuyện này là sao? Ta không rõ. Chuyện này nhất định là Sở Lăng Phong âm thầm giở trò quỷ. Là hắn giở trò. Mạnh Vãn, bây giờ ngươi mới phản ứng lại, có phải quá muộn rồi không? Hôm nay tất cả tình hình đều nằm trong dữ liệu của ta, cũng bao gồm cả việc ngươi phản bội Mộ thị. Sở tiểu tử, sao ngươi có thể tính toán xa đến vậy? Đây chính là nguyên nhân năm đó tại sao các ngươi không vây khốn được ta. Mạnh Vãn, rốt cuộc chuyện này là sao? Ông nội, ta thật sự không biết. Những tư liệu trong USB đều là thật. Ta không lừa ngươi. Không sai, là ta giở trò. Chỉ là đã sớm thay đổi nội dung trong USB mà thôi. Những gì các ngươi có được đều là tư liệu giả. Ta đảo ngược lại ván cờ, diệt trừ Mạnh gia các ngươi thôi mà. Khó trách hôm lễ khánh thành ngươi lại xuất hiện ở văn phòng. Thì ra tất cả đều là do ngươi thiết kế. Ngươi thật là ti tiện, Mạnh Vãn. Từ ti tiện, sao ngươi có thể thốt ra được? Ta còn đang thắc mắc, tại sao buổi tiệc tối hôm đó ngươi lại đến muộn? Thì ra ngươi đã sớm bán mạng cho bọn họ rồi. Mộ Dư Hòa, nếu không phải người đàn ông này xuất hiện, ta đã sớm thành công rồi. Sở Lăng Phong, tại sao ngươi lại phá hỏng chuyện tốt của ta, hủy diệt hy vọng của ta? Hy vọng là do tự mình tạo ra, không phải xây dựng trên việc hủy diệt người khác. Ngày đó ta xuất hiện chính là đã cho ngươi cơ hội rồi.
Thì ra ngươi đã sớm biết thân phận của ta. Ta lại trở thành quân cờ của ngươi. Ngươi sai rồi. Không ai sinh ra đã là quân cờ. Chỉ là sự cố chấp của ngươi đã làm hại ngươi. Ngươi ngay cả bản thân mình cũng không yêu, làm sao có thể nhận được sự tôn trọng của người khác? Sở Lăng Phong, ngươi đúng là đồ sao chổi. Người đâu, lôi hắn ra ngoài cho ta. Thế nào, mấy lão già các ngươi đã có một người bị loại rồi, có chắc chắn còn muốn tiếp tục đấu với ta không? Sở tiểu tử, chiêu ngươi dùng thật âm hiểm. Đừng tưởng rằng chúng ta không làm gì được ngươi. Bên Yên Nhi đã thành công mời được Vô Danh tiên sinh. 3 ngày sau, ngươi và ta sẽ phân thắng bại. Ngày tàn của ngươi không còn xa nữa. Được, nếu đã như vậy, ta sẽ chờ xem. Chúng ta đi. Đoạn lão gia, đừng bỏ ta lại. Xin hãy mang ta đi cùng. Ta còn hữu dụng. Đồ vô dụng. Thượng tinh không thiếu thứ phế vật như ngươi. Cút đi cho khuất mắt ta. Mạnh Vãn, ngươi bây giờ không còn là người của Mộ thị nữa. Mau cút đi. Mộ tổng, xin hãy cho ta thêm một cơ hội. Mạnh Vãn, hãy giữ lại chút tôn nghiêm cho bản thân đi. Sở tiên sinh, Mộ tổng luôn nghe lời ngươi. Xin ngươi hãy nói giúp ta một lời. Cơ hội của ngươi đã hết rồi. Sở tiên sinh, nghe nói ngươi là người nắm quyền hành của Hắc Kim Quốc tế. Nay các gia tộc thượng kinh đang khí thế mạnh mẽ, xin hỏi Hắc Kim Quốc tế định ứng phó ra sao? Sở tổng, ngay vừa rồi, 4 đại gia tộc đã phát động tấn công dữ dội vào tập đoàn của ngươi. Hiện tại, tốc độ đốt tiền của Hắc Kim Quốc tế là chưa từng thấy. Hắc Kim có thể trụ được bao lâu? Chư vị, Hắc Kim Quốc tế là bộ mặt của giới thương mại Hải Thành. Chúng ta tuyệt đối sẽ không bị thượng kinh chi phối. Xin mọi người hãy tin tưởng Sở tiên sinh, tin tưởng Hắc Kim Quốc tế. Nếu đã như vậy, ta muốn hỏi Mộ tổng, kẻ thù trước đây đã trở thành đối tác hợp tác cùng nhau. Xin hỏi ngươi và Sở tiên sinh có phải đã trở thành người yêu chưa? Không. Không sai. Chúng ta thật sự đã nâng cấp thành người yêu. Mộ Dư Hòa, ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Không muốn gặp phiền phức thì hãy phối hợp cho tốt. Vậy xin hỏi, tiểu thư Đoạn thị Đoạn Chỉ Yên, người luôn dành tình cảm sâu đậm cho Sở tiên sinh, giờ ngươi đã có người mới, vậy Đoạn Chỉ Yên thì tính sao đây? Sao các người không trực tiếp hỏi Đoạn Chỉ Yên luôn đi? Cô ta không phải đang đứng đó sao? The film was translated and narrated by M Media. Ta là người của Đoạn thị, chắc chắn là đối địch với các người. Hải Thành sớm muộn gì cũng là vật trong túi của 4 đại gia tộc. Dù có người ở đây, chúng ta vẫn nắm chắc phần thắng. Nếu không tin, trong vòng 3 ngày sẽ rõ. Vậy ra, cuộc tấn công thương mại này là do người phát động. Ta chính là muốn ngươi cam tâm tình nguyện quay về bên ta. Đoạn Chỉ Yên, ngươi thật sự điên rồi. Vì yêu sinh hận lại khiến ngươi trở nên méo mó như vậy. Mộ Dư Hòa, đừng đắc ý. Sung sướng chẳng được bao lâu đâu. Chẳng mấy chốc ngươi sẽ biết bị người khác cướp mất tình yêu là tư vị gì. Được, ta sẽ chờ xem. Đúng rồi, Trịnh tiên sinh ở Trung ương quảng trường biết tin Vô Danh tiên sinh xuất sơn, đã nhanh chóng đến Hải Thành rồi. Nói cách khác, các người lại có thêm một đối thủ nữa. Giúp ta chuyển lời cho vị đó. Trong vòng 1 phút, ta sẽ xuất hiện trước mặt hắn. Nuôi binh ngàn ngày, cuối cùng cũng đến lượt ta ra sân rồi. Sở Lăng Phong, tình hình đã nguy cấp thế này rồi, sao ngươi còn có tâm trạng nghỉ ngơi vậy? Ngươi sẽ không thật sự bỏ cuộc chứ? Lo lắng thì có ích gì? Trịnh Vân này rất kín tiếng, không màng thế sự, lúc này lại chạy ra gây rối. Nếu hắn thật sự xen ngang vào, vậy thì chúng ta thật sự không còn hy vọng nữa. Thiếu gia đã đến.
Mộ tổng, nghe thấy từ xa, người đang nói xấu ta, không thích hợp lắm. Trịnh Vân, người lúc này tới đây, không phải là tới hạ chiến thư trước chứ? Mộ tổng, ngươi đừng nói bậy. Thiếu gia ở đây, ta nào dám. Cái gì mà thiếu gia với không thiếu gia? Ngươi đang nói gì vậy? Thuộc hạ Trịnh Vân bái kiến thiếu gia. Sở Lăng Phong, rốt cuộc chuyện này là sao? Trịnh Vân từng là cấp dưới của Sở gia ta, chỉ là vẫn luôn được cài cắm ở Hải Thành, ít người biết mà thôi. Phải, gần đây nghe nói giới thương mại Hải Thành đã xảy ra không ít chuyện. Xem ra lần này tìm ta tới, chắc chắn là có việc muốn nhờ vả. Ta muốn người tạo ra giả tượng giá trị thị trường của Hắc Kim bị sụt giảm. Chuyện này chẳng phải đơn giản sao? Nhưng ta thấy không cần thiết. Vụ tấn công thương mại lần này không nghiêm trọng đến vậy. Với quy mô hiện tại của Hắc Kim mà nói, chuyện này giống như trò trẻ con. Trịnh Vân, lần này ra tay là Đoạn gia. Hắc Kim các ngươi dù có nhiều tiền cũng không thể so với Đoạn gia chứ. Thiếu gia, chuyện này ngươi chắc chưa nói với Mộ tổng chứ? Ngươi lại đang nói thầm gì đó? Sao lắm lời thế? Ngươi cứ nói có thể giải quyết được không? Giải quyết được, ta sẽ sắp xếp ngay. Sắp xếp truyền thông, dư luận, thay đổi hướng dư luận với tốc độ nhanh nhất. Tạo ra giả tưởng là Hắc Kim quốc tế đang thoi thóp. Trong vòng 20 phút, ta muốn cả thương giới đều biết. Trịnh Vân, kỹ thuật làm giả của ngươi càng ngày càng chuyên nghiệp, vẫn là nhờ thiếu gia dạy dỗ tốt. Thiếu gia chiêu lấy độc trị độc này dùng thật cao minh. 3 ngày, cho dù bọn họ có dùng hết sức lực, cũng không tra ra được chân tướng đằng sau. Bọ ngựa bắt ve, chim sẻ rình sau. Tiếp theo thì chuẩn bị ăn một bữa thật ngon lành. Đã chuẩn bị xong hết chưa? Hôm nay nhất định không được xảy ra sai sót. Nếu không, Phương gia chúng ta sẽ bị đá ra khỏi hàng ngũ tứ đại gia tộc. Yên tâm đi ông, lần này ta nhất định sẽ lấy lại danh dự cho Phương gia chúng ta. Tốt lắm, chỉ cần ngươi không chấp nhận hòa giải với Hải Thành, vậy thì Vô Danh tiên sinh cũng không có lý do không đứng về phía Thượng Kinh. Chỉ cần hắn chịu ra tay, cho dù Sở Lăng Phong có mọc cánh cũng khó thoát. Chó ngoan không cản đường, tránh ra. Chẳng lẽ đã biết kết quả đã định hôm nay? Trong lòng không thoải mái. Phương Thiên Họa, ngươi có biết ngươi rất hèn hạ không? Sở tiểu tử, trước kia là do Phương gia chúng ta sơ suất, mới để ngươi lén lút chui được vào khe hở. Về sau, ngươi sẽ không còn may mắn như vậy nữa. Nói như vậy, vẫn là Phương lão đầu ngươi tương đối lanh lợi. Các ngươi bất quá chỉ là quân cờ trong tay Đoạn gia mà thôi. Nếu không thì trước đây sao lại phái Phương Thiên Họa, tên đần độn này đi đơn thương độc mã chứ? Láo xược, đừng có mà chia rẽ ly gián. Chia rẽ ly gián? Được, vậy ta hỏi các ngươi, tại sao gia tộc đứng đầu Thượng Kinh không phải các ngươi mà là Đoạn gia bọn họ? Tình cảnh hiện tại của Phương gia là do sai lầm của ta mà ra. Nếu không có Đoạn gia, chúng ta làm sao có thể hồi sinh? Được, nếu đã như vậy, ta cũng không muốn nói nhiều nữa. Ngươi bớt nói những lời hoa mỹ đó đi. Đức hạnh của ngươi như thế nào, chúng ta đều thấy rõ. Không cần ngươi ở đây giả nhân giả nghĩa. Vậy chúng ta hãy xem, hôm nay các ngươi đi theo Đoạn gia, rốt cuộc sẽ có kết cục gì? Sở tiểu tử, nói xấu sau lưng người khác, thói quen này không tốt lắm đâu. Hôm nay ta sẽ thay cha mẹ ngươi dạy dỗ ngươi. Thế nào là quy củ? Cậy ra mà lên mặt. Đoạn lão gia, ngươi đã lớn tuổi như vậy rồi, cũng nên vì bản thân mình sau này tích chút âm đức đi chứ. Trước mặt bao nhiêu người như vậy mà vạch trần vết thương của người khác, có phải hơi quá đáng rồi không? Quá đáng. Nếu năm đó Sở tiểu tử không cố chấp, biết đâu Sở gia của hắn còn giữ được. Bọn ta cũng sẽ không phải vây đánh tứ phía. Nói cho cùng, đều là tự hắn hại Sở gia. Ông nội, chuyện quá khứ đừng nhắc lại nữa. Sở ca ca, không, Sở Lăng Phong bây giờ đã bị bước đến đường cùng rồi. Nói quá đáng như vậy sẽ làm tổn hại đến thanh danh của Đoạn gia chúng ta. Yên Nhi, ngươi đang nói giúp hắn sao? Đúng vậy, Yên Nhi, loại người này không đáng thương hại. Ta tự nhiên là biết. Hôm nay ta đến đây chính là muốn cùng hắn làm một cuộc kết thúc. Đoạn Chỉ Yên, ta khuyên ngươi bây giờ dừng tay còn kịp. Ta bảo đảm, hôm nay bất kể Đoạn gia kết cục ra sao,
cuộc sống sau này của ngươi sẽ không bị ảnh hưởng. Câu này ta xin nguyên văn trả lại cho ngươi. Chỉ cần ngươi bây giờ dừng tay, Đoạn gia chúng ta có thể tha cho ngươi một con đường sống. Nói hay lắm, đây mới là cháu gái tốt của ta. Sở tiểu tử, lời nói khoác lác của ngươi nhớ kỹ rồi. Muốn tự tuyệt cảnh lật ngược tình thế, mơ mộng hão huyền. Kệ đi, cũng chỉ là cá vùng vẫy trên thớt thôi. Nay chúng ta đã giăng thiên la địa võng. Ngươi con chim trong lồng này, hôm nay đừng hòng bay ra ngoài. Chim trong lồng, 10 năm trước các ngươi cũng nói như vậy, cuối cùng chẳng phải vẫn để ta đào thoát sao? Sở Lăng Phong, nay đã khác xưa, không chỉ riêng mình ngươi đâu. Cho dù ngươi có thắng trước 2 ván, nhưng ngươi tuyệt đối không thắng được ván cuối cùng. 3 ngày trước, thương nghiệp của các người đã bị tập kích dữ dội, căn bản không thể nào lật ngược tình thế. Tin tức bên ngoài hiện nay đã lan tràn khắp nơi. Hắc kim quốc tế của ngươi cũng chỉ là đang thoi thóp mà thôi. Nếu đợi đến khi Vô Danh tiên sinh ra mặt, e rằng kết cục của ngươi sẽ càng thêm thê thảm. Lần này không chỉ khiến người vạn kiếp bất phục, vị bên cạnh ngươi đây, bao gồm tất cả thế lực thương giới Hải Thành, đều phải hợp táng với ngươi. Tốt, nếu đã như vậy, vậy chúng ta hãy cùng chờ xem tứ đại gia tộc lần này sẽ ra tay thật sự. Nếu Sở tiên sinh thật sự thua, chúng ta biết phải đi về đâu, còn có thể làm thế nào? Thắng thì vạn sự đại cát, thua thì vạn kiếp bất phục. Đừng vội kết luận. Thương giới Hải Thành không hề mong manh như trong tưởng tượng. Chúng ta đã chọn Sở tiên sinh, vậy thì hãy tin tưởng hắn có đủ át chủ bài, có thể khiến chúng ta ở vào thế bất bại. Nếu như chúng ta đã lên thuyền này rồi, chúng ta phải đặt đủ niềm tin vào Sở tiên sinh. Ông nội, sao ông lại đến đây? Vài lão bằng hữu từ Thượng Kinh lặn lội đến đây. Mộ đại tiền ta là người Hải Thành, nên làm tròn bổn phận chủ nhà. Mộ đại tiên, lão yêu quái nhà ngươi cuối cùng cũng lộ diện. Mới đó mà đã mấy chục năm, ngươi vẫn như xưa cứ trú ngụ một góc, xưng bá một phương, cuối cùng lại bị một người trẻ tuổi kéo xuống khỏi thân đan. Trong lòng ngươi thật sự thấy cam tâm sao? Đoạn huynh sao lại nói vậy? Giang Sơn đời nào cũng có nhân tài, thương giới chúng ta hậu sinh khả bí, chúng ta nên cảm thấy may mắn mới phải. Mộ đại tiên, không ngờ ngươi già rồi, chí khí cũng lụi tàn. Ông nội ta tay trắng gây dựng sự nghiệp đã là một huyền thoại, đương nhiên không thể so với các người đời đời kế thừa. Nhưng nếu nói về nhìn người, e rằng tất cả mọi người ở đây đều không thể sánh bằng ông ta. Nhìn người sao? Xem ra Hải Thành thật sự không có nhân tài nào rồi. Sở Lăng Phong, lần này ngươi nên thấy rõ mình mấy cân mấy lượng rồi chứ. Tất cả các ngươi nghe cho rõ đây, hôm nay tứ đại gia tộc chúng ta tụ họp tại Hải Thành là vinh hạnh lớn lao của thương giới Hải Thành các ngươi. Nếu các ngươi biết điều, tốt nhất nên thấy rõ tình thế, thuận ta thì sống, nghịch ta thì tử. Sở Lăng Phong, không phải ai cũng ngu xuẩn như ngươi. Lấy trứng trọi đá, thủ đoạn hay đấy. Phương Thiên Họa, đến tận hôm nay ta mới phát hiện ra ưu điểm của ngươi. Về khoản kích động lòng người, ngươi vẫn có chút năng lực. Họ chỉ là đưa ra lựa chọn đúng đắn mà thôi. Vậy bây giờ còn ai muốn thay đổi chủ ý không? Nếu như mọi người đã có lựa chọn của riêng mình, vậy ta hy vọng tiếp theo các ngươi chớ có hối hận. Hiện đang đứng sau lưng Sở Lăng Phong ta này, ngày sau ta nhất định sẽ không bạc đãi. Có công phu đến đây khẩu suất cuồng ngôn, chi bằng nghĩ đến đường lui của mình đi. Sở Lăng Phong ta đã dám nói ra, thì nhất định lời nói đi đôi với việc làm. Sở Lăng Phong, ta hy vọng ngươi suy nghĩ cho kỹ. Tiếp theo đây, Đoạn gia chúng ta sẽ không nương tay nữa. Câu nói đó ta cũng xin gửi lại cho ngươi. Lai lịch của Sở Lăng Phong, ngay cả ta cũng không nắm rõ được, làm sao các ngươi có thể nắm rõ được chứ? Không cần nhiều lời, lát nữa tự khắc rõ ràng. Được, Sở tiên sinh, ta lão già này tung hoành nửa đời người, tuy rằng đã đến tuổi xế chiều, nhưng cũng không ngại cùng ngươi điên cuồng một phen.
Hôm nay, cho dù phải đánh cược cả mộ thị, ta cũng muốn mở ra cho Sở tiên sinh một con đường lên trời. E rằng mộ gia các ngươi uổng công rồi. Chư vị mạnh khỏe trước. Vô Danh tiên sinh đã đến. Sở Lăng Phong, ngươi xong rồi. Tầng thượng trung ương quảng trường, đã lâu không náo nhiệt như vậy. Bái kiến Vô Danh tiên sinh. Mọi người đừng khách sáo. Lần này ta ra mặt, chỉ muốn làm người hòa giải. Còn nếu không dàn xếp được, ta cũng sẽ chọn một người. Sở Lăng Phong, sao ngươi dám bất kính với Vô Danh tiên sinh? Thái độ của Hải Thành Thương hội đã rất rõ ràng. Tên Sở Lăng Phong này căn bản không coi ngươi ra gì, không coi cuộc gặp mặt này ra gì. Vậy theo ngươi thấy, ta nên làm thế nào? Theo ý vãn bối, nhất định phải nghiêm trị kẻ này. Vô Danh tiên sinh, ngươi làm gì vậy? Ta thấy kẻ không coi ta ra gì chính là ngươi. Ngươi còn dám dạy ta làm việc sao? Vô Danh tiên sinh, ta nào dám dạy ngươi làm việc chứ? Cho dù ta có gan to bằng trời, ta cũng không dám chỉ huy ngươi. Chỉ huy? Nói hay lắm. Ta thấy tứ đại gia tộc các ngươi càng ngày càng ngông cuồng. Xin lỗi, Vô Danh tiên sinh, hắn không biết nói năng. Ngươi đừng chấp nhặt với tên rác rưởi này. Vô Danh tiên sinh, ngươi có phải hiểu lầm rồi không? Ta thật sự không cố ý mạo phạm ngươi. Tên rác rưởi này, câm miệng cho ta. Ngươi cười cái gì? E rằng ngươi không có cơ hội để Vô Danh tiên sinh dạy dỗ người đâu. Chẳng trách người ta gọi ngươi là đồ rác rưởi. Ta không hèn hạ như ngươi, bị đánh rồi còn nói đỡ cho người ta. Sở tiểu tử, ngươi thật sự quá hỗn xược. Vô Danh tiên sinh ở đây, vậy mà ngươi hết lần này đến lần khác ăn nói hỗn xược. Xem ra không cần ta ra tay, Vô Danh tiên sinh cũng sẽ đuổi cùng xử tận ngươi, trục xuất khỏi thương giới. Vô Danh tiên sinh vốn có ý tốt, tập hợp chúng ta tại đây, cho Hải Thành thương giới các ngươi một đường lui. Không ngờ ngươi lại không biết điều. Đúng vậy, bọn ta đã quen rồi. Thái độ ngạo mạn của ngươi. Nhưng tiên sinh Vô Danh lại ở một tầm cao khác. Sao có thể dung chứa kẻ cuồng vọng như ngươi? Bảo ta phải kính trọng hắn. Các ngươi đang nói đùa gì vậy? Sở Lăng Phong ta bái trời bái đất bái cha mẹ, chính là không bái bất cứ thứ gì tầm thường trên thế gian này. Hơn nữa thân phận của hắn ta rõ như ban ngày. Sở Lăng Phong, ngươi đang nói gì vậy? Tuy chúng ta không nhất thiết phải liên minh với tiên sinh Vô Danh, nhưng cũng không cần thiết phải là địch với hắn. Làm như vậy chỉ khiến chúng ta càng bị động hơn. Nha đầu cứ nghe cho kỹ, đừng cản trở Sở tiên sinh. Không cần lo lắng quá. Việc Sở Lăng Phong ta làm sao có thể khinh suất được? Sở Lăng Phong, ta khuyên ngươi nên suy nghĩ kỹ rồi hãy nói. Dung nhan thật của tiên sinh Vô Danh ngay cả ta cũng chưa từng thấy. Sao ngươi dám ở đây ăn nói ngông cuồng như vậy? Ta thấy hắn chỉ là bịa đặt. Càng dãy dựa thì cuối cùng ngỏm càng thê thảm. Vô Danh tiên sinh, theo ta thấy, tất cả đã đến lúc phơi bày ra hết rồi. Giới thương mại Hải Thành hoàn toàn không coi ngươi ra gì, tội không thể tha thứ. Đã đến lúc cho chúng tan thành mây khói. Đúng vậy, người chiến thắng cuối cùng chỉ có thể là chúng ta. Được, vậy ta sẽ cho 4 đại gia tộc các ngươi thua. Vô Danh tiên sinh, ngươi có ý gì? Ý trên mặt chữ nghe không hiểu sao? Vô Danh tiên sinh, nếu như trước đây đứa con bất hiếu này nói sai, ta sẽ bắt nó quỳ xuống tạ lỗi với ngươi. Ngươi ngàn vạn lần đừng nói đùa chuyện này. Vô Danh tiên sinh, đều là lỗi của ta đắc tội với ngươi. Ta xin lỗi ngươi. Vị tiên sinh Vô Danh này sao đột nhiên lại hướng mũi nhọn vào 4 đại gia tộc? Đây có lẽ lại là một kế sách hay của tiên sinh Vô Danh. Ta nói này, đây chính là chỗ dựa mà các ngươi nói sao? Cũng không đáng tin cậy lắm. Trò chơi này sẽ không kết thúc như vậy chứ? Vậy chẳng phải quá nhàm chán sao? Thằng nhóc họ Sở, chuyện này thì liên quan gì đến ngươi? Vô Danh tiên sinh chỉ là đối với chúng ta có chút trừng phạt, cũng không nói là sẽ giúp đỡ các ngươi. Đúng vậy, dù sao thì Vô Danh tiên sinh cũng là người đứng sau 4 đại gia tộc chúng ta. Dù sao thì cũng không thể quay lưng lại được. Thật thú vị. Ai nói Vô Danh là người của 4 đại gia tộc các ngươi? Vô Danh tiên sinh, ta biết ngươi vẫn còn tức giận. Nếu ngươi có yêu cầu gì, cứ việc nói, chúng ta nhất định sẽ tuân theo. Nhất định tuân theo. Tốt.
Vậy ta sẽ để các ngươi tự cắt đường sống. Tự cắt đường sống? Vô Danh tiên sinh, câu này không phải nói thật chứ? Trước đó không phải các ngươi nói với ta, chỉ cần ta nói ra, các ngươi sẽ làm theo sao? Bây giờ, sao các ngươi không làm? Vô Danh tiên sinh, lão phù vẫn chưa hiểu. Ngươi đã ủng hộ chúng ta nhiều năm, và lợi ích của chúng ta gắn bó sâu sắc. Giờ lại muốn chúng ta tự hủy hoại đường sống, chẳng phải là tự chặt đứt cánh tay sao? Hóa ra các ngươi cũng biết nỗi đau bị người ta xấu xé. Vô Danh tiên sinh, ngươi nói vậy là có ý gì? 4 đại gia tộc chúng ta bình thường cũng cho ngươi nhiều lợi ích, sự đã đến nước này, ngươi sẽ không định phản bội chứ? Phương Thiên Họa, không ngờ lại bị ngươi nhìn ra. Ngươi thật sự càng ngày càng thông minh. Vô Danh tiên sinh, chuyện này là thật sao? Tên tiểu tử này rốt cuộc đã cho ngươi bao nhiêu chỗ tốt mà lại bỏ rơi 4 đại gia tộc chúng ta? Chỗ tốt? Hắn tất nhiên là có cho ta chỗ tốt. Ngay cả mạng của ta cũng nằm trong tay hắn. Vô Danh, ngươi cũng nên hiện thân cho mọi người thấy rồi đấy. Bái kiến Sở tiên sinh. Cái gì? Không thể nào. Không thể nào sao? Các ngươi hãy mở to mắt ra mà xem, ta rốt cuộc là ai? Thành tổng, người vậy mà lại chính là tiên sinh Vô Danh. Sở tiên sinh, thật không ngờ chiêu che mắt thiên hạ này của ngươi đã tính toán hết tất cả mọi người. Tuy ta có linh cảm, nhưng vẫn vô cùng chấn động. Nếu ta đoán không nhầm, người tiếp theo còn có màn hay hơn ở phía sau. Đương nhiên, đây chỉ là bắt đầu, màn quan trọng phải để cuối cùng. Lão tử vậy mà lại bị một tên hạ nhân nhà họ Sở sỉ nhục. Phương Thiên Họa, ngươi đúng là đáng đời. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Chẳng lẽ sau lưng 4 đại gia tộc chúng ta lại là người nhà họ Sở này? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Đúng vậy, vị tiên sinh Vô Danh này nhất định là giả. Ngươi dựa vào đâu mà nói hắn là giả? Ngươi có bằng chứng không? Đương nhiên, hôm đó chúng ta đi bái kiến tiên sinh Vô Danh, Sở Lăng Phong đã đi theo ngay sau chúng ta. Hắn đã sớm biết cách ăn mặc của tiên sinh Vô Danh, cho nên hôm nay mới diễn cho chúng ta một màn kịch như vậy. Mục đích chính là để đánh lẫn lộn thị giác. Đúng vậy, ngươi nói đúng. Sở Lăng Phong, ngươi thật vô sỉ. Các ngươi nói không sai, ta vẫn luôn muốn nhắc nhở các ngươi. Ngày hôm đó, trong 4 người chúng ta, có một người chính là tiên sinh Vô Danh. Ngươi nói gì? Ta thừa nhận ta không phải vô danh, nhưng vô danh thật sự chính là Sở tiên sinh, Sở Lăng Phong. Ngươi rốt cuộc còn bao nhiêu bí mật giấu ta? Trong lòng ngươi chẳng phải đã sớm có đáp án rồi sao? Vậy ta cũng không biết ngươi chính là tiên sinh Vô Danh. Ta dựa vào đâu mà tin ngươi? Nói đến đây thôi, dù ngươi có tin hay không, những kẻ như các ngươi là không đấu lại thiếu gia nhà ta đâu. Hay cho câu nói đến đây thôi, chúng ta sẽ không tin, trừ khi ngươi có thể đưa ra bằng chứng xác thực. Đúng vậy, còn có thẻ vàng Tôn Long nữa. Chỉ có vị tiên sinh Vô Danh chân chính mới có thể rút được tấm thẻ này. Ngươi nói ngươi là tiên sinh Vô Danh, vậy thì hãy rút tấm thẻ này ra trước mặt mọi người để chứng minh cho chúng ta thấy. Đương nhiên là không thể. Chủ nhân Trung ương Quảng Trường, Trịnh Vân. Nghe đồn trong giới thương mại, chỉ có mình Trịnh tổng là gặp được tiên sinh Vô Danh. Thằng nhãi này, lần này xem ngươi còn chối cãi thế nào. Trịnh tổng, ngươi cuối cùng cũng đã đến. Ở đây có kẻ mạo danh tiên sinh Vô Danh, còn là 2 người. Ngươi phải làm chứng cho chúng ta. Vậy mà có kẻ dám mạo danh tiên sinh Vô Danh. Ta muốn xem thử là thần thánh phương nào. Trịnh Vân, ngươi đến có phải hơi muộn rồi không? Món chính vẫn luôn chờ ngươi đến đấy. Đừng giả vờ nữa, Sở Lăng Phong. Vừa rồi Trịnh tổng đã nói rất rõ ràng rồi. Ngươi không lấy được tấm thẻ này ra, đó chính là bằng chứng xác thực nhất. Đồ giả mạo không biết trời cao đất dày. Ta quả thực có nói hắn không rút được tấm thẻ vàng Tôn Long ra, nhưng ta không hề nói hắn không phải là tiên sinh Vô Danh chân chính. Trịnh tổng, trò đùa này của ngươi hơi quá rồi đấy. Sao ngươi có thể chứng minh Sở Lăng Phong là vô danh? Chẳng lẽ 2 người cũng thông đồng với nhau rồi? Ngươi cũng xứng đặt câu hỏi với ta sao? Đừng quên đây là Trung ương Quảng Trường, đây là địa bàn của ta. Không muốn ở lại, ta lập tức cho người tiễn ngươi một đoạn. Trịnh tổng, rõ ràng là ngươi vừa mới nói người này không thể rút được thẻ vàng Tôn Long, vậy thì chứng tỏ hắn không phải là tiên sinh Vô Danh. Đúng là như vậy. Tấm thẻ vàng này ta chỉ thay mặt bảo quản thôi.
Vô Danh tiên sinh vì muốn an toàn nên đã ủy quyền tấm thẻ vàng này cho ta. Nói cách khác, trên đời này ngoài ta ra, không còn ai có thể rút được tấm thẻ vàng này. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi thấy chủ nhân thực sự của tấm thẻ vàng này là ai. Thiếu gia, mời nhận thẻ. Cái gì? Thiếu gia? Sở Lăng Phong, ngươi và hắn rốt cuộc có quan hệ gì? Đoạn Chỉ Yên, tình hình hiện tại đã rất rõ ràng rồi. Ngươi vẫn chưa chịu từ bỏ sao? Ta đã hiểu, thì ra hắn là người của Sở gia. Nội gián được cài cắm ở Hải Thành bấy lâu nay, tên Sở Lăng Phong này đã tính toán hết tất cả chúng ta rồi. Đoạn lão đầu, ngươi còn gì muốn nói nữa không? Sự đã đến nước này, quân bài tẩy lớn nhất của các ngươi đều nằm trong tính toán của Sở Lăng Phong. Tứ đại gia tộc các ngươi đã thua rồi. Không ngờ kẻ đứng sau lưng tứ đại gia tộc chúng ta bấy lâu nay lại chính là tên tiểu tử này. Chung quy chúng ta vẫn không thoát khỏi số phận, không thoát khỏi sự khống chế của Sở gia. Chỉ bằng các ngươi mà cũng dám nhắc đến Sở gia sao? Nếu không phải các ngươi vu oan giá họa, khiến nhà tan cửa nát, bây giờ ta người chẳng ra người, quỷ chẳng ra quỷ, đều là do các ngươi ban tặng. Ta bày mưu tính kế 10 năm chính là chờ đợi ngày hôm nay. Thằng nhãi, tất cả đều do ngươi tự chuốc lấy. Sự xuất hiện của ngươi đã đe dọa đến chúng ta, nếu không trừ khử ngươi, chúng ta còn đường sống nào nữa. Khi nhà họ Sở ta vùng lên, chưa từng nghĩ tới việc làm tổn hại đến lợi ích của các ngươi, nhưng các ngươi lại nóng lòng muốn dồn nhà họ Sở ta vào chỗ tử. Bây giờ nói những điều này đều đã muộn. Hôm nay dù không thể đuổi cùng xử tận ngươi, cũng phải lột ra ngươi một lớp. Nực cười. Lão già này đúng là ngoan cố. Thiếu gia ẩn hơn 10 năm, đã sớm thấu hiểu tất cả về các ngươi. Các ngươi đây là tự triệt đường sống. Đừng quên, sau khi Hắc Kim Quốc tế bị tập kích, giờ cũng chỉ còn lại hơi tàn. Dù ngươi là Vô Danh tiên sinh, hiện tại trong tay ngươi chỉ có một quân bài, còn chúng ta có 2 nhà. Ngươi thật sự chắc chắn tin tức Hắc Kim gặp nạn không phải là giả sao? Giả? Sao có thể? Lần tập kích thương mại này là do Đoạn gia đích thân thao túng. Ta không tin Hắc Kim Quốc tế của các ngươi còn có thể đốt tiền hơn Đoạn gia. Không tin người có thể xem Đoạn gia các ngươi tổn thất bao nhiêu, còn Hắc Kim ta thì sao? Lão gia, không ổn rồi. Hiện tại Đoạn gia đã tổn thất hơn 100 tỷ rồi. Vậy Hắc Kim thì sao? Hắc Kim cơ bản không có tổn thất gì. Đồ vô dụng, tiếp tục đốt tiền cho ta, đốt đến khi bọn chúng không chịu nổi nữa. Ông nội, không được. Bây giờ Đoạn gia đã như vậy rồi, cứ tiếp tục như vậy, Đoạn gia sẽ vạn kiếp bất phục. Yên Nhi, muội không sao chứ? Bỏ bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra, đừng chạm vào ta. Yên Nhi, muội sao vậy? Phương Thiên Họa, ngươi còn không nhìn ra sao? Ngươi chỉ là công cụ để cô ta trút giận với Sở Lăng Phong thôi. Trong mắt cô ta, ngươi còn không bằng một con cuốn ghẻ. Yên Nhi, những gì cô ta nói là thật sao? Trong lòng ta, ngươi còn không bằng một sợi tóc của Sở ca ca của ta. Ngươi dựa vào cái gì mà so sánh với Sở ca ca của ta? Tất cả những gì ta làm đều là để giành lại trái tim của Sở ca ca. Thằng nhóc họ Sở này đúng là hại người không ít. Cháu gái ta đều bị ngươi hại thảm rồi. Lão già họ Đoạn, câm miệng cho ta. Chỉ Yên vẫn luôn bị ngươi hãm hại. Nếu không phải 10 năm trước ngươi dùng một tờ hôn thú giả, cô ấy sẽ không lún sâu như vậy. Ngươi vẫn luôn lợi dụng cô ấy. Ngươi căn bản không xứng làm người thân của cô ấy. Lão gia, dừng tay đi. Đoạn gia đã không chống đỡ nổi nữa rồi. Cái gì? Sao lại thế này? Đoạn gia ta sao lại yếu ớt như vậy? Các ngươi nghĩ ta nói 7 trận 10 năm chỉ là nói chơi thôi sao? Ta với thân phận Vô Danh, thâm nhập vào hậu trường của các ngươi, đã sớm chuẩn bị vạn toàn. 4 đại gia tộc các ngươi, tất cả các lĩnh vực bao phủ đều bị ta chiếm lấy. Nói trắng ra là tiền các ngươi bỏ ra đều nằm trong tay ta. Sao lại như vậy? Thành Nham, Trịnh Vân, ra tay đi, khiến tứ đại gia tộc tan rã. Vâng, thiếu gia. Động thủ đi, khiến bọn họ phá sản. Thế nào? Kết quả này các ngươi hài lòng chứ? Sở tiểu tử, ngươi thật độc ác.
Gậy ông đập lưng ông. Ta rất tôn trọng trưởng bối. Ta đã nói sẽ cho các ngươi ngỏm một cách minh bạch. Sở thiếu gia, xin người hãy nương tay. Năm đó chúng ta đều bị đoạn lão đầu mê hoặc, mới ra tay với Sở gia ngươi. Phải đó, Sở thiếu gia, đây căn bản không phải là chủ ý của ta. Chúng ta cũng bị Đoạn gia, đều nói Đoạn gia đố kỵ hiền tài, chúng ta cũng bị hắn lợi dụng thôi. Các ngươi, ông nội, Sở ca ca, sự đã đến nước này mới biết mình đã làm sai bao nhiêu chuyện. Đường đường là thiên kim Đoạn thị, vậy mà lại ngu xuẩn tin tưởng một kẻ thù có thể quay đầu. Nhưng mà Sở ca ca, sự đã đến nước này, em chỉ còn lại mình anh thôi. Dừng lại đi, Đoạn tiểu thư. Những gì ngươi làm đều là si mê và ảo tưởng. Tình cảm của ngươi dành cho Sở Lăng Phong đều là sự chiếm hữu của ngươi, chứ không phải là yêu. Hy vọng ngươi sớm nghĩ thông suốt và lấy lại tinh thần. Chẳng lẽ tất cả những điều này chỉ là hy vọng của ta sao? Sở thiếu gia, Đoạn lão đầu kia đều đã không xong rồi. Mối thù của ngươi cũng đã báo rồi. Có thể tha cho ta một con đường sống không? Đúng vậy, thiếu gia. Ta dám đảm bảo, sau này nhất định chỉ theo Sở gia ngươi, một lòng một dạ. Bây giờ các ngươi mới biết xin lỗi. 10 năm trước các ngươi đã làm gì? Giá như các ngươi có một nhà đứng ra minh oan cho Sở gia chúng ta, thì sẽ không có ngày hôm nay. Muốn ta tha cho các ngươi, nằm mơ giữa ban ngày. Hồ sơ này ta đã thu thập 10 năm. Bên trong toàn là bằng chứng phạm tội của các ngươi đối với Sở gia. Hồ sơ này đủ để các ngươi ngồi tù mọt gông. Còn thiếu gia nhà ta có tha thứ cho các ngươi hay không, thì còn phải xem các ngươi có sống ra được không đã. Sở tiểu tử, ngươi không thể làm vậy. Chúng ta và Sở gia đều là chỗ quen biết cũ, tính ra cũng là trưởng bối của ngươi. Sở công tử, ta cầu xin ngươi tha cho ta được không? Ngươi tha cho ông ta đi. Ngươi nếu tha cho hắn, ta sau này sẽ không bao giờ gây phiền phức cho ngươi nữa. Phương Thiên Họa, ngươi là người có hiếu. Chuyện 10 năm trước không liên quan đến ngươi. Ngươi đi nhanh đi. Sau này nếu ngươi muốn tìm ta báo thù, ta bất cứ lúc nào cũng tiếp. Vậy thì ta sẽ cho ngươi một đao. Cháu gái, đây chính là kết cục của việc ngươi bắt nạt Yên Nhi. Người đâu, lôi bọn chúng xuống giam lại. Bác sĩ, mau gọi bác sĩ cho ta. Mộ lão không sao chứ? Đừng lo cho ta, mau xem cháu gái ta thế nào. Có phải ta sắp đi rồi không? Ta mới vừa trải qua tất cả những chuyện này với ngươi. Ta chưa muốn đi như vậy. Nói bậy bạ gì đó. Mau gọi bác sĩ cho ta. Bảo bối đến rồi. Tốt quá. Có biết thứ này chơi thế nào không? Để ta dạy cháu. Đúng rồi. Giỏi lắm. Kéo nó ra rồi hất thế này. Xem này. Bong bóng to này chơi có vui không? Bảo bối. Cháu xem, cha cháu đến rồi kìa. Ba ơi, ông nói báo chí bây giờ chẳng có gì thú vị cả. Trên đó toàn viết về ba và mẹ con. Con còn nhỏ, con không hiểu đâu. Ba với mẹ con, người ta gọi là thần tiên quyến lữ.